Tôi là một giáo viên và học sinh của tôi không hẳn là con người. Thầy Vermeil. Katie gọi và giơ tay lên. Em nghĩ em đã nhìn thấy một người đàn ông cầm súng ở bên ngoài. Không có sự kết hợp ngôn từ nào có thể biến máu của giáo viên Đông thành băng một cách hoàn hảo hơn. Nỗi kinh hoàng càng dâng lên dữ dội trong lồng ngực khi tôi nhìn lũ trẻ tụ tập quanh cửa sổ, hào hứng trò chuyện với nhau, như thể có một ngôi sao băng đang bay ngang qua. Tôi không thấy, ông ta ở đâu? Ồ, ông ấy ở ngay đằng kia, đằng sau cái cây. Ông ta trông như thế nào? Ông ta đang làm gì thế? Bản thân tôi không thể nhìn thấy một thứ gì ở ngoài đó. Lớp sương mù dày đặc, ngột ngạt luôn bao phủ ngôi trường này, khiến tầm nhìn bị hạn chế, ngay cả trong những thời điểm thuận lợi nhất. Tất cả những gì tôi có thể thấy là đại ngàn vô tận biến mất về phía chân trời trắng xóa rộng lớn đó. Nhưng tôi tin tưởng các học trò của mình và rất coi trọng thông báo của chúng. Nằm xuống. Cuối cùng tôi cũng hét lên khi đã giải quyết được nút thắt trong cổ họng mình. Nằm xuống dưới cửa sổ. Đừng để hắn nhìn thấy các em. Đây là lần đầu tiên tôi lớn tiếng với bọn trẻ này, và điều đó khiến chúng sợ hãi hơn cả người đàn ông bên ngoài. Căn phòng trở nên hỗn loạn bởi tạp âm của những chiếc ghế kêu cót két và những chiếc bàn bị xô đẩy khi chúng lao vào túm tụm dưới cửa sổ. Trong lúc đó, tim tôi đập thình thịch trong tai khi tôi cố kéo dây đai khóa dán qua mọi cửa sổ để đóng cửa cuốn bảo vệ. Mỗi khoảnh khắc, tôi đều có cảm giác chắc chắn rằng một kẻ sát nhân điên cuồng nào đó sắp nã vào đầu tôi bằng một khẩu Winchester 308. Tôi thậm chí không chỉ sợ chết. Tôi sợ học sinh của mình bị buộc phải chứng kiến những điều như vậy. Nhưng tôi đã gặp may, hoặc có lẽ hắn đã thương xót. Cách duy nhất để liên lạc với điện thoại cá nhân của hiệu trưởng là một chiếc điện thoại màu đỏ kiểu cũ đặt trên bàn của tôi, với một đoạn băng dính ghi chỉ sử dụng trong tình huống khẩn cấp. Bà ấy luôn đặc biệt chú ý đến việc mình là người đầu tiên được gọi thay vì cảnh sát vào những lúc như thế này. Tất cả những gì tôi phải làm là bấm vó 66 và bà ấy bắt máy ngay lập tức. Tôi xấu hổ khi tưởng tượng ra những gì tôi phải nghe. Sự rối loạn ngôn ngữ của một người không bao giờ gặp phải tình huống nào nguy hiểm hơn một vụ tai nạn xe đạp hoặc sốt cao. Nhưng may mắn thay, bà ấy dường như đã hiểu chính xác những gì tôi đang muốn nói. Và giọng nói điềm đạm, cứng rắn của bà ấy khiến tiếng lảm nhảm của tôi im bặt ngay lập tức. Chuyện này sẽ được xử lý. Tiếng còi báo động bắt đầu reo lên. Nó vang khắp trường như thể ngôi trường sắp bị san bằng bởi một cơn lốc xoáy, hoặc có thể là một trận chiến hạt nhân. Trong tiếng ồn ào, tất cả học sinh của tôi đều điên cuồng thì thầm với nhau, cố gắng đoán xem chuyện gì đang xảy ra. Có vẻ như chúng đã đồng thuận với nhau rằng hắn là một thợ săn. Điều đó gần như làm tôi bình tĩnh lại. Nếu anh ta chỉ là một thợ săn săn nai sừng tấm và hươu ở vùng Rockies này thì không có vấn đề gì, phải không? Nhưng vì lý do nào đó, từ thợ săn dường như khiến bọn trẻ chết khiếp. Bên ngoài, tôi nghe thấy tiếng lốp xe rít lên và hai cánh cửa bị đóng sầm lại. Sự tò mò của tôi lên đến đỉnh điểm. Tôi đã nhìn thấy chiếc xe tải màu đen có nhãn an ninh đậu trong bãi, nhưng chưa bao giờ nhìn thấy bên trong. Bất chấp mọi khả năng phán đoán tốt hơn của tôi không thể cưỡng lại sự tò mò, nên đã hé mắt nhìn trộm dưới góc cửa cuốn. Bước ra khỏi xe là hai người ăn mặc không giống nhân viên bảo vệ trường học, mà giống kiểu đặc vụ chính phủ mờ ám mà bạn hay thấy trong phim hơn. Vest đen, kính râm và tai nghe vừa vặn với bộ trang phục hoàn hảo của họ. Tôi nghĩ điều tôi thấy họ làm tiếp theo là khoảnh khắc đã thay đổi tôi mãi mãi, vĩnh viễn phá tan ảo tưởng của tôi rằng vũ trụ cuối cùng là một nơi hợp lý và có trật tự. Hai người bảo vệ kiểm tra trang bị của mình, quỳ xuống và phóng hết tốc lực bằng 4 chi. Trong những hoàn cảnh khác, điều đó sẽ thật buồn cười. Nhưng trong tình huống này, nó làm tôi hẫng mất một hơi thở. Họ thậm chí còn không chạy giống như loài linh trưởng, mà chạy với tốc độ và phong cách chính xác của loài sói, tối thiểu 20 km/h. Cơ thể con người không hoạt động theo cách đó. Chúng ta không thể uốn cong người theo cách đó để có thể phi nước đại hết mình. Các khớp của chúng ta không được thiết kế để uốn cong theo những hướng đó. Họ biến mất vào rừng như những con chó săn đánh hơi được con mồi. Tôi giật nảy lên và một tiếng thở phào nhẹ nhõm lan khắp phòng khi tiếng súng nổ ra trong khu rừng đó. Và tiếp nữa là một tiếng khác. Tổng cộng có 2 phát súng
vang vọng xuống thung lũng đầy sương mù của ngọn núi, khiến lũ quạ sợ hãi. Sau đó là sự im lặng kéo dài khi tôi nín thở, chờ xem cơn ác mộng đã kết thúc hay chỉ mới bắt đầu. Và rồi tiếng la hét bắt đầu. Nó phát ra như một tiếng gầm gừ, một thứ mà tôi không thể xác định được. Sau đó, nó trở thành tiếng gầm rú, đạt tới những cao độ khiến tai tôi căng thẳng. Khi tiếng rú lên đến đỉnh, nó gần như to hơn cả tiếng súng nổ. Đó là giọng của một người đàn ông, ít nhất là lúc đầu. Nhưng sau đó nó chuyển sang một thứ gì đó không giống con người chút nào. Giống như dây thanh quản của anh ta đã bị đứt, và âm thanh duy nhất anh ấy còn có thể tạo ra là tiếng kêu như một con vật sắp chết. Tuy nhiên, bằng cách nào đó, điều đó cũng không làm tôi kinh hoàng bằng phản ứng của mấy đứa học sinh. Chúng có vẻ nhẹ nhõm, thậm chí còn cười đùa với nhau, như thể điều này chứng tỏ chúng tôi đã thoát khỏi nguy hiểm. Tiếng la hét nhỏ dần, tiếng còi báo động biến mất. Học sinh của tôi quay về chỗ ngồi, nhìn tôi chằm chằm như mong tôi tiếp tục bài học. Tất cả đều quá siêu thực, giống như bước ra từ một giấc mơ. Chưa bao giờ trong đời tôi được vây quanh bởi nhiều người, nhưng lại cảm thấy hoàn toàn cô đơn như bây giờ. Tôi đã cố gắng không gục ngã trước học trò của mình. Nhưng không giống như lũ trẻ, tôi không thể bỏ qua những gì đã xảy ra, như thể mọi chuyện chẳng có gì to tát cả. Vì vậy, giống như một người mộng du hành động theo bản năng, tôi làm điều đầu tiên có thể nghĩ đến, gọi lại cho hiệu trưởng. Giọng điệu của bà ấy đều đều, như thể không có gì khác thường. Vermeil. Tôi muốn hét vào mặt bà ấy, nhưng lời nói không thành. Tôi thở hổn hển như một con chó. Tôi uống một ngụm nước với bàn tay run rẩy. Tôi cần biết cái đó là gì? Thầy Vermeil, chiếc điện thoại này chỉ được sử dụng trong trường hợp khẩn cấp. Khẩn cấp? Đây không phải là trường hợp khẩn cấp à? Có một vụ nổ súng bên ngoài lớp học của tôi. Cảnh sát đâu? Báo chí đâu? Họ sẽ không đến, bà ta nghiêm khắc nói. Tất cả chỉ là một báo động giả. Không ai bị thương cả. Không ai bị thương cả. Bà có đang nghe chính mình không? Tôi nghe thấy một người đàn ông gào thét như thể anh ta bị nhét chân vào máy xay thịt. Chợt tôi nhận ra, liếc nhìn cả lớp. Nếu bà nghe được những điều tôi đã nghe, bà sẽ không nói vậy đâu. Khi tôi tuyển dụng anh dưới sự bảo trợ của sáng kiến hội nhập, đó là vì tôi tin tưởng vào sự cống hiến của anh cho công việc giảng dạy. Chắc chắn anh nhận ra tầm quan trọng của việc không để lớp mình trễ dù chỉ một ngày so với thời khóa biểu đã nêu trong giáo trình. Chúng ta không thể cho phép mọi sự cố nhỏ nhặt ảnh hưởng đến. Sự cố nhỏ? Tôi có phải là người duy nhất ở đây không mất trí không? Nếu đây là điều mà bà coi là thường lệ thì tôi không muốn biết. Thầy Vermeil. Bà ấy nói với giọng điệu luôn khiến tôi im lặng, như thể bà ấy ra lệnh trực tiếp đến tâm trí tôi. Trong im lặng, bà thở dài một tiếng. Khi giọng nói của bà ấy quay trở lại, tôi không thể biết được liệu bà ấy đang nói thật lòng với tôi hay chỉ làm cho tôi nhẹ lòng. Để tôi nói với anh điều này. Tôi có thể thấy anh đã trải qua một ngày căng thẳng. Tại sao anh không nghỉ phần còn lại của nó luôn nhỉ? Tôi có thể sắp xếp một người dạy thay cho anh trong khi anh nghỉ ngơi, được chứ? Tôi muốn tranh luận, muốn la hét, nhưng tôi nhận ra cách học sinh của mình đang nhìn tôi và nhận thấy những giọt nước mắt trên má tôi. Không cần phải nói, cuối cùng tôi đã nghỉ một ngày. Trong suốt thời gian đó, tôi trăn trở không biết có nên bỏ cuộc hay không. Ý tôi là, đây lẽ ra là bước đột phá lớn của tôi. Công việc giảng dạy thực sự đầu tiên của tôi kể từ vụ việc cách đây vài năm. Không còn dạy kèm, không còn trợ giảng. Được đứng đầu lớp học của riêng mình và soạn giáo án cho riêng mình. Tôi dành cả đêm trên ghế dán chặt mắt vào bản tin thời sự như một con diều hâu. Tất cả vẫn chỉ là những điều vô nghĩa ở một thị trấn nhỏ, một con mèo mắc kẹt trên cây, một cửa hàng bán bánh nướng hấp dẫn ở địa phương. Không một lời nào về chuyện đã xảy ra ở ngôi trường trên sườn núi đó. Sự thao túng tâm lý của bà hiệu trưởng bắt đầu có tác dụng với tôi. Nếu không ai thấy có gì sai trái với những gì đã xảy ra, thì vấn đề chắc chắn là ở tôi, phải không? Có lẽ tôi đã hiểu sai mọi thứ. Chắc chắn phải có lời giải thích hợp lý nào đó cho những gì tôi đã thấy và nghe. Thế là sáng hôm sau, tôi lại quay lại làm việc. Vấn đề là tôi chưa bao giờ nhận được lời giải thích hợp lý về sáng kiến hội nhập là gì. Tôi đã cho rằng đó là một loại chương trình giáo dục khắc phục nào đó.
Suy cho cùng, phần lớn học sinh ở lớp tôi đều bị tụt hậu nghiêm trọng so với tiêu chuẩn lớp 5. Nhiều đứa cần học các hành vi xã hội cơ bản, thể hiện đúng cảm xúc của mình, cách đọc hoặc viết, hoặc thậm chí cả cách nói. Ví dụ như cặp song sinh Hastings. Chúng là anh chị em, tôi nghe nói vậy, nhưng gần như không thể phân biệt được. Cả hai đều rất ái nam ái nữ, với làn da nhợt nhạt không tì vết, hoàn toàn không có một sợi tóc nào, thậm chí cả lông mày. Và chúng không bao giờ biểu lộ cảm xúc, không bao giờ phản ứng, thậm chí không bao giờ chớp mắt. Nếu bạn không biết rõ hơn, bạn sẽ cho rằng chúng là những con ma nơ canh được đặt ở bàn học trong tư thế nhìn chằm chằm vào tôi và im lặng hoàn hảo khi tôi dạy. Nhưng chúng chỉ là một trong những ví dụ cực đoan thôi. Một số đứa thì giống những đứa trẻ bình thường hơn, chỉ kém một chút. Katie chẳng hạn. Khi tôi có một khoảnh khắc yên tĩnh trong lớp ngày hôm đó, tôi nhận thấy con bé đang hoàn thành một mê cung trong cuốn sách tô màu của mình bằng bút màu và ra hiệu cho con bé đến gần mình. Nó lịch sự ngồi đối diện với tôi khi tôi tự chuẩn bị cho bản thân những điều cần nói. Katie, thầy chỉ muốn nói, hôm qua em đã rất dũng cảm khi lên tiếng. Thầy biết điều đó hẳn là đáng sợ. Trường học lẽ ra phải là nơi an toàn. Nếu em cần nói chuyện với tôi về bất cứ điều gì, em có thể cho tôi biết được không? Cô bé nhìn tôi chằm chằm một lúc và sau đó nói một cách ngẫu nhiên như khi bạn thảo luận về thời tiết. Em hy vọng hắn đã phải lãnh đủ. Có một khoảng lặng dài. Tôi chớp mắt, cố gắng ghi nhận những gì tôi đã nghe thấy. Cái gì? Em hy vọng hắn phải nhận lấy một cái chết thật chậm rãi. Nó tiếp tục. Khuôn mặt con bé trống rỗng, giọng điệu đều đều. Em hy vọng họ đã dành thời gian tra tấn hắn. Em muốn hắn phải cảm nhận được từng khoảnh khắc của nó. Tôi lau mồ hôi trên trán. Cái đó không phải. Hắn là một thợ săn, thầy Vermeil ạ. Hắn xứng đáng với điều đó. Nó nhấn mạnh. Em hy vọng họ đã hành hạ hắn thật tàn nhẫn. Em hy vọng họ đã đưa hắn đi đâu đó để có thể giữ hắn sống sót. Em hy vọng họ sẽ lấy đi móng tay, răng và mắt của hắn, còn hắn thì khóc lóc, la hét và... Katie, tôi đột nhiên cắt lời nó. Em có nhớ chúng ta đã nói về những chủ đề không? Không nên nói đến không? Con bé gật đầu. Suy cho cùng, chúng tôi đã dành rất nhiều thời gian trong lớp để thảo luận về những điều phù hợp để nói. Tôi tiếp tục, cố gắng che giấu sự run rẩy trong giọng nói của mình. Chà, thật không thích hợp để nói về cái chết và đau đớn, giống như một cái công tắc được bật lên. Ngay lập tức, Katie trở lại là một cô bé bình thường. Ồ, xin lỗi, thầy Vermeil, em sẽ ghi nhớ điều đó cho lần sau. Và cứ như thế, con bé quay lại bàn học của mình, khiến tôi choáng váng và bần thần như vừa bị đấm vào mồm. Ngay cả bây giờ, tôi vẫn không thể ngừng thắc mắc ý của con bé là gì khi nói lần sau. Tôi đã học được bài học của mình. Không bao giờ nói về những gì đã xảy ra với bất cứ ai. Thậm chí không bao giờ đề cập đến nó. Và điều tương tự cũng xảy ra với bất kỳ điều kỳ lạ nào khác mà tôi bắt đầu nhận thấy xung quanh trường. Chẳng hạn như cái mương chứa đầy da của một thứ gì đó lớn hơn nhiều so với bất kỳ loài bò sát nào chúng tôi có ở Colorado này. Hay âm thanh loẹt xoẹt rất lớn của TV phát ra từ một cái phòng tắm. Tôi chắc chắn 100% không có TV trong đó. Tất cả đều hoàn toàn bình thường đối với mọi người xung quanh tôi. Nhưng tôi không thể gạt nó ra khỏi tâm trí. Tôi vẫn chăm chú kiểm tra tin tức và Google, nhưng không thể tìm thấy một chút thông tin nào về nơi này. Tuy nhiên, tôi đã nhận thấy điều gì đó trên Facebook. Một người địa phương đang truy tìm tung tích của anh trai cô ấy, William. Một người đàn ông to lớn với bộ râu rậm rạp đã mất tích mà ngay cả thiết bị định vị của anh ta cũng không thể báo cáo bất kỳ vị trí nào. Bài đăng được đăng một ngày sau sự kiện tôi chứng kiến. Rõ ràng, lần cuối cùng họ nói chuyện, William đã nói rằng anh ấy sẽ đi săn. Thật điên rồ khi trí óc con người có thể thích nghi được nếu nó đủ quyết tâm. Tôi không phải là một tên ngốc trong phim kinh dị, thò mũi vào mọi không gian tối tăm khi nghe thấy tiếng động. Khi những điều kỳ lạ xảy ra ở trường, tôi thậm chí còn không thèm liếc nhìn lần thứ hai. Tôi giống như một con ngựa bịt mắt, luôn nhìn về phía trước, không bao giờ bị phân tâm. Có điều gì đó khủng khiếp đang diễn ra ở phía sau, nhưng tôi nghĩ rằng nếu tôi chỉ quan tâm đến việc riêng của mình và tập trung vào công việc, điều đó sẽ không bao giờ ảnh hưởng đến tôi. Và chiến thuật đó thực sự đã có hiệu quả, cho đến tối qua.
Khoảnh khắc tôi ngã xuống chiếc ghế sofa vào mỗi cuối ngày là điều duy nhất giúp tôi tiếp tục cuộc sống này. Mỗi ngày khi về đến nhà, tôi chắc chắn rằng mình được an toàn trước bất cứ điều gì đang diễn ra ở nơi làm việc. Tôi đã chính thức vượt qua được một ngày nữa khi tôi đang hồi phục sau giờ làm việc theo phong cách sống tiêu chuẩn, lãng phí cuộc đời trên ghế sofa xem TV và chìm đắm trong nỗi buồn chán cùng với bia rẻ tiền, lắng nghe tiếng mưa đập lộp bộp trên mái nhà, thì có thứ gì đó bất ngờ đánh thức tôi sau cơn say, sự nhắc đến của cái tên William. Tôi bật dậy ngay lập tức, nhìn chằm chằm vào bản tin như thể bị mê hoặc. Họ đã tìm thấy bàn tay của anh ấy, và đúng như Katie mong đợi, nó không còn móng tay. Các đội đang được tập hợp để tìm kiếm phần còn lại của thi thể anh ấy trong rừng, và tôi cầu nguyện cuộc tìm kiếm của họ sẽ dẫn họ đến trường học, nhưng không có kết quả. Bàn tay đã được tìm thấy trên một vách đá cách đó hàng chục dặm. Không có hành vi ám muội nào bị nghi ngờ, chỉ là tai nạn bởi thiên nhiên. Tôi quan sát khi một nhà khoa học Pháp Y suy đoán rằng một con gấu hoặc chó sói đồng cỏ đã giết anh ta hoặc ăn thịt anh ta sau khi chết vì một nguyên nhân khác, đánh giá bằng những dấu vết răng dọc theo, mất tín hiệu. Tôi rên rỉ, nhớ những ngày còn có TV công nghệ cũ, khi tất cả những gì bạn phải làm là đập mạnh vào một bên. Tôi vừa định bỏ cuộc và đi lấy một cốc bia khác, thì điện thoại trong túi tôi bắt đầu rung lên như điên. Một trong những chiếc camera chuông cửa ở đây vừa gửi cho tôi 6 thông báo liên tiếp, mỗi cái đều giống nhau, phát hiện chuyển động ở cửa trước. Tôi mở bức ảnh đính kèm ra và thấy mình chết lặng. Vẫn là màn hình tĩnh với hình ảnh sóng trắng đen. Nó trông giống hệt như màu đen trắng thống trị màn hình TV của tôi. Tôi thậm chí còn không biết những chiếc camera đó có thể gặp trục trặc theo cách như vậy. Tôi cố gắng gạt nỗi lo lắng đang gia tăng sang một bên khi lướt qua các bức ảnh. Mỗi bức ảnh đều bị méo mó như bức ảnh trước. Có người bán hàng nào ở cửa hay gì đó à? Nếu vậy thì sao tôi không nghe thấy tiếng gõ cửa nào cả? Và khi tôi xem đến bức ảnh thứ 6, tôi há hốc mồm kinh ngạc đến nỗi đánh rơi điện thoại. Đó là một con mắt. Một con mắt duy nhất, màu đỏ, nổi gân xanh và đỏ ngầu. Anh nhìn như xuyên qua linh hồn, với đồng tử giãn đến mức mống mắt trông gần như đen hoàn toàn. Cứ như thể ai đó đang áp mặt thẳng vào camera cửa nhà tôi, chỉ để nhìn chăm chăm lại vào tôi qua màn hình của chính tôi, giống như họ đang nhìn trộm qua lỗ khóa. Tôi nhìn chăm chăm vào chiếc điện thoại của mình trên mặt đất. Trái tim tôi như thắt lại trong lồng ngực. Tôi biết đó chỉ là một bức ảnh tĩnh, nhưng tôi không thể không cảm thấy mình đang nhắm mắt với thứ gì đó đang nhìn chằm chằm vào mình. Và sau đó, tôi nghe thấy tiếng kêu lách tách trong chiếc TV của mình và ngước lên để nhìn thấy nó một lần nữa. Chính con mắt đó đang nhìn chằm chằm vào tôi từ phía sau lớp sóng tĩnh điện mờ mờ đó, nhìn nhanh quanh phòng trước khi bắt gặp ánh mắt của tôi. Đồng tử của nó còn giãn ra hơn nữa, như thể bị kích thích khi nhìn thấy tôi. Và sau đó là một tiếng va chạm và tiếng gầm làm rung chuyển ngôi nhà của tôi. Tôi hét lên và ngã xuống sàn. Chắc chắn rằng có một con quỷ nào đó đang lao về phía tôi. Nhưng đó chỉ là một tia sét đánh xuống ngay bên ngoài cửa nhà tôi, và màn hình TV của tôi cháy rụi. Mọi ánh sáng trong nhà tôi nhấp nháy rồi tắt lịm. Sự im lặng và bóng tối khủng khiếp bao trùm phòng khách. Với đôi bàn tay run rẩy, tôi mới lấy chiếc điện thoại của mình để bật chiếc đèn pin nhỏ bé tật nguyền của nó. Tôi biết có lẽ tôi chỉ đang tiết lộ vị trí của mình, nhưng tôi không thể chịu đựng được việc ngồi đó trong bóng tối như mực, biết rằng thứ gì đó có thể tấn công tôi từ mọi góc khuất. Đường viền mờ nhạt của con mắt đen đó dường như đã in sâu vào màn hình điện thoại của tôi, nhưng tôi cố lờ nó đi. Tôi phải làm gì? Mọi bản năng nguyên thủy của tôi đang gào thét, bảo tôi phải chạy đi, giống như tôi là một con nai nào đó trong rừng có thể cảm nhận được bầy sói đang vây quanh. Nhưng làm sao tôi có thể thoát khỏi điều mà tôi thậm chí còn không hiểu được? Tôi trốn trong phòng ngủ của mình. Với tất cả sự mê tín của một đứa trẻ, tin rằng việc trốn dưới tấm chăn sẽ bảo vệ tôi khỏi con quái vật trong tủ quần áo. Nhìn chăm chăm vào cửa và nắm chặt cây gậy bóng chày của tôi, như thể nó sẽ làm được bất cứ điều gì. Lúc này, màn hình tĩnh trắng đen quay trở lại bên ngoài. Lúc đầu tôi tưởng chỉ là tiếng mưa đập vào hai cửa sổ nhà mình, nhưng sau đó tôi quay lại thì thấy một vệt ánh sáng trắng xuyên qua kính.
Tôi đã trốn kịp thời. Có thứ gì đó không thể hiểu được đang chậm rãi đi ngang qua cửa sổ phòng ngủ của tôi. Điều này càng khiến tôi lo ngại hơn vì thực tế là tôi đang ở trên tầng 2. Tôi nghĩ nó có hình dạng của một người đàn ông, ít nhất là có hình dáng thô ráp nhất. Nhưng nó được cấu thành hoàn toàn từ sóng tĩnh điện. Giống như một màn hình TV chuyển sang một kênh chết, phát ra tiếng rít điếc tai đó và khiến căn phòng của tôi chìm trong ánh sáng trắng nhấp nháy. Ngay cả khi nó trôi qua, tôi vẫn ẩn mình, quá sợ hãi để di chuyển, thở, thậm chí là suy nghĩ. Nước mắt chảy dài trên mặt tôi. Tôi không thể ngừng run rẩy toàn thân. Và rồi tôi hét lên và nhảy dựng lên khi màn hình máy tính trong phòng ngủ của tôi đột nhiên bật sáng. Gầm lên cùng với tiếng tĩnh điện nổ lách tách khiến tôi cảm giác như thể có một chiếc que chọc đá đang dí vào não tôi. Và từ sự tĩnh lặng đó, một thứ gì đó bắt đầu xuất hiện. Gần giống như nó đang rỉ ra từ màn hình máy tính trước khi biến thành hình dạng rắn. Tôi quỳ xuống bịt tai lại, la hét và đập đầu. Không có gì hiệu quả. Âm thanh tĩnh điện loẹt xoẹt cứ ngày càng lớn hơn. Nó ở đó, lơ lửng phía trên tôi. Thứ gì đó bất tuân một cách mỉa mai mọi quy tắc của Chúa và tự nhiên ngay từ chính sự tồn tại của nó. Và thông qua lớp tĩnh điện nhấp nháy của nó, tôi thoáng thấy những con mắt, hàng nghìn con mắt, tất cả đều đỏ ngầu và đen kịt, nhìn chằm chằm vào linh hồn tôi như những con dao găm. Nó lơ lửng gần tôi hơn bao giờ hết. Đôi bàn tay nhấp nháy của nó vươn ra như thể sẵn sàng quàng quanh cổ tôi. Tôi nhớ lại cách William than khóc trong rừng. Tôi tự hỏi liệu tôi có nghe giống như vậy không? Nhưng khi tầm với của nó chỉ còn cách tôi một khoảng, nó lại đứng im. Và tôi nghe thấy tiếng ván sàn cọt kẹt từ cánh cửa phòng ngủ của tôi lúc này đang hé mở. Đó là cặp song sinh Hastings. Chúng hướng cái nhìn vô cảm vào sinh vật không thể tin được kia và lần đầu tiên mở miệng nói. Nhưng không phải bằng lời nói. Thay vào đó, tiếng động khủng khiếp đó đồng loạt vang lên trong cổ họng chúng và sinh vật đó đáp lại, như thể họ đang trò chuyện. Không, đó là một cuộc tranh cãi. Và khi mọi chuyện đã ổn định, thứ đang lơ lửng phía trên tôi dường như nhấp nháy một cách miễn cưỡng, giống như một chiếc TV bị tắt. Và hai đứa nhỏ nhà Hastings cũng gật đầu trước khi biến mất vào bóng tối của hành lang. Tiếng bước chân của chúng đột ngột dừng lại, như thể chúng biến mất vào bóng tối. Đèn lại bật sáng. Mọi thứ trở lại bình thường trong chốc lát. Và một lần nữa, tôi lại bị bỏ lại một mình đau đớn sau khi chứng kiến những điều không thể tin nổi. Tôi không muốn đi vào vòng xoáy tự hủy hoại trong phần còn lại của đêm đó. Khóc lóc, nhảy múa, nốc rượu và loạng choạng quanh nhà, như thể tôi đang tưởng niệm lần đầu tiên chạm trán với cái chết. Tôi không biết phải cảm thấy thế nào, nhẹ nhõm hoặc kinh hoàng hoặc buồn bã. Tôi đã khóc một lúc và cười lên khằng khặc. Nhưng cuối cùng, tôi chỉ tập trung vào một cảm xúc duy nhất, tức giận. Các đốt ngón tay của tôi gần như trắng bệch vì tôi đã nắm chặt vô lăng quá mức khi lao qua đêm tối và giông bão đó. Tôi đạp phanh trước cổng trường, ngước nhìn nó với vẻ căm hận say đắm. Và ở đó, ánh sáng mờ nhạt vẫn hắt ra từ văn phòng hiệu trưởng, vẫn như mọi khi, thậm chí rất lâu sau khi mọi người đã về nhà nghỉ qua đêm. Cứ như thể bà ấy không bao giờ ngủ vậy. Bà hiệu trưởng là một người phụ nữ có đôi má hóp, đường nét góc cạnh, khắc nghiệt nhưng không tì vết, như thể bà chưa từng được sinh ra mà là một tác phẩm điêu khắc được chạm trổ từ đá cẩm thạch của một bậc thầy thời phục hưng nào đó. Bà ấy ngồi ở chiếc bàn ảm đạm dưới ánh nến của mình và chờ đợi tôi xông vào. Như thể bà ấy đang đợi tôi. Thầy Vermeer, bà ấy nói, tôi có thể giúp gì cho anh? Nhưng tôi đã nhìn thấy cái nhìn quen thuộc và đầy hiểu biết đó trong mắt bà ta. Tôi cau có nói, bà thừa biết tại sao tôi lại ở đây. Có lẽ tôi muốn nghe nó bằng lời của chính anh. Đừng làm thế, tôi quát lên. Giọng điệu đó của bà ta khiến tôi phát điên. Bà luôn nói chuyện với tôi như thể tôi là một đứa trẻ ngu ngốc. Tôi không ngu ngốc, bà đừng che mắt tôi nữa. Lông mày bà ta nhướng lên như thể bà ta không biết gì cả. Bà ấy thậm chí còn không nhận ra mình đã làm điều đó sao? Hay bà ấy chỉ ngạc nhiên khi tôi nói thẳng ra điều đó? Lỗi của tôi, bà ấy nói khẽ. Xin anh hãy trình bày vấn đề. Tôi ngồi xuống đối diện bà ấy, tập trung suy nghĩ. Nghe này, tôi đã phải chịu đựng rất nhiều thứ cho công việc này. Không phải vì bà và không phải vì tiền, mà là vì những đứa trẻ. Nhưng có điều gì đó không ổn đang diễn ra ở đây. Và tôi sẽ không để bà nói với tôi rằng mọi thứ đều ổn và tuyệt vời.
Không phải lúc này. Tôi chỉ một ngón tay vào bà ấy. Mỗi người đàn ông đều có giới hạn của mình. Và có một thứ quỷ thần nào đó đột nhập vào nhà tôi vào lúc nửa đêm. Đó là... Tôi đã biết về sự xâm nhập này, thầy Vermeer, và tôi thành thật xin lỗi. Đó là điều chưa từng có trong lịch sử của sáng kiến này. Bà ta nói với giọng điệu đều đều như vậy. Một phụ huynh rất khó chịu với sự cố của thợ săn tuần trước và bằng cách nào đó cho rằng anh đáng bị đổ lỗi. Anh thấy đấy, gia đình Hastings hoàn toàn mới đối với chúng tôi và họ không hiểu rõ mọi thứ ở đây hoạt động như thế nào. Tôi đảm bảo rằng hành vi của họ sẽ được sửa chữa. Tôi đập tay xuống bàn. Phụ huynh á? Bà nói chuyện cứ như thể đây là một cuộc họp trao đổi thất bại nào đó giữa giáo viên chủ nhiệm với phụ huynh vậy. Thứ đột nhập vào nhà tôi thậm chí còn không phải là con người. Tôi ghé sát lại. Hiệu trưởng, tôi nói với bà lần cuối, tôi không phải là một tên ngốc hữu dũng vô mưu mà bà có thể che giấu sự thật mãi. Bà cần phải cho tôi biết chuyện gì đang xảy ra ở đây, nếu không tôi sẽ nghỉ việc. Đơn giản thế thôi. Một khoảng lặng dài và trong sự im lặng đó, tâm trí tôi quay cuồng. Thần kinh của tôi chùn bước. Tôi nhận ra có lẽ tôi thực sự là kẻ ngu ngốc trong một bộ phim kinh dị. Tôi vừa mới một mình bước vào văn phòng hiệu trưởng và phàn nàn về việc không biết quá nhiều thứ. Nếu có một âm mưu nào đó đang diễn ra ở đây, điều gì sẽ ngăn bà ấy thủ tiêu tôi vào lúc đó? Tôi chuẩn bị tinh thần chờ những kẻ quái dị trong bộ đồng phục bảo vệ đá tung cửa văn phòng. Nhưng thay vào đó, bà hiệu trưởng lại chậm rãi đứng dậy, khoanh tay sau lưng quay mặt về phía cửa sổ, nhìn những hạt mưa lăn dài trên ô kính. Anh có biết thứ hợp nhất mọi sinh vật có tri giác không, thầy Vermeer? Tôi chớp mắt. Tôi không biết. Tình yêu thương của cha mẹ, bà ta giải thích. Ngay cả chim cánh cụt cũng sẽ canh giữ và ủ ấm trứng của chúng trong nhiều tuần. Voi sẽ chăm sóc và nuôi dạy đàn con của chúng trong hơn một thập kỷ. Vân vân và vân vân. Tình yêu thương mà cha mẹ dành cho con mình là một trong số rất ít những phẩm chất không thể diễn tả được của tất cả các loài thông minh. Tôi biết anh sắp nói gì. Đúng, có những con quái vật thực sự ở ngoài kia đủ loại, bỏ bê hoặc lạm dụng con cái. Nhưng đó là sự lựa chọn của họ, tội lỗi của chính họ. Đó không phải là bản tính của họ. Cuối cùng, ngay cả những con quỷ đen tối nhất hay những kẻ ác độc nhất cũng có khả năng đưa ra lựa chọn yêu thương con mình. Bà ấy quay sang tôi, ánh mắt bà cứng rắn và lạnh lùng. Tôi chưa bao giờ thấy bà ấy kích động đến vậy. Bây giờ, tôi muốn anh tưởng tượng rằng anh là một loài bị cả thế giới ghét bỏ, bị ghê tởm và sợ hãi bởi tất cả mọi giống loài, được coi là những cơn ác mộng và truyền thuyết đô thị. Có lẽ danh tiếng của anh là xứng đáng. Có lẽ anh đã chấp nhận cuộc sống của mình như một thứ kinh hoàng, cô đơn, đáng sợ, nhưng tự do. Gót chân bà ấy gõ vào sàn gỗ khi bước lại gần. Nhưng anh không muốn điều tốt hơn cho con mình sao? Anh có muốn ít nhất chúng có quyền lựa chọn sống trong một thế giới chấp nhận chúng không? Có một chút cảm xúc trong giọng nói của bà ấy. Đây là lần đầu tiên tôi được nghe thấy. Đó là sáng kiến hội nhập, bà ấy kết luận, chỉ vào những bức ảnh rải rác trên tường của các cựu sinh viên đang tươi cười. Chúng tôi đề xuất một hiệp ước hòa bình cho tất cả mọi giống loài trong một cuộc chiến cổ xưa hơn cả ngọn núi chúng ta đang đứng trên đó. Tôi nhìn bà ấy chằm chằm, nín thở, từ từ lấy hết can đảm để hỏi. Chúng ta ư? Như một kịch bản hoàn hảo, tia sét đánh xuống ngay bên ngoài cửa sổ phòng hiệu trưởng, chiếu sáng căn phòng với ánh sáng xanh ma quái. Và trong ánh sáng đó, bóng của bà hiệu trưởng dường như bao trùm toàn bộ nửa căn phòng. Nó có hình dạng của một thứ gì đó không chỉ phi thường mà còn thách thức mọi quy luật tự nhiên. Một con quái vật khổng lồ không thể tin nổi với hàng ngàn xúc tu vươn ra quằn quại, loại sinh vật mà tôi tưởng tượng có thể kéo cả con tàu xuống đáy biển trong một thời đại đã qua. Khi tia chớp vụt tắt, chỉ còn lại người phụ nữ đứng trước mặt tôi, nhìn thẳng vào mắt tôi. Anh có hiểu không? Tôi có thể làm gì khác ngoài gật đầu. Tôi nghĩ đã đến lúc phải đối mặt với sự thật. Rốt cuộc thì tôi thực sự không khác gì những kẻ ngu ngốc trong phim kinh dị. Dạo này, tôi đã trõ mũi mình vào nơi không thuộc về nó rất nhiều. Gần đây, tôi tìm thấy một thứ thú vị ở một trong những tủ đựng đồ cũ, một bức ảnh trường học có ghi ngày 14 tháng 9. Ở đó, bà hiệu trưởng đang đứng ở phía sau,
và tôi gần như có thể thề rằng tôi đã nhìn thấy một nụ cười ở đó. Điều mà trước đây tôi nghĩ là không thể. Nhưng bà ấy không phải là khuôn mặt duy nhất tôi nhận ra. Cô bé ở phía dưới bên phải chắc chắn là Katie. Chắc chắn, tuy trông hơi khác một chút. Trông nó trống rỗng, máy móc và vô cảm, giống như cặp song sinh nhà Hastings. Như thể con bé vẫn chưa hiểu rõ cách cư xử của con người. Nhưng đó hẳn nhiên chính là con bé. Tuy rằng điều đó là không thể về mặt trình tự thời gian, nhưng tại thời điểm này, tôi đã sẵn sàng tin vào bất cứ điều gì. Tôi ra hiệu cho con bé ngồi cạnh tôi trong giờ ra chơi, tay cầm ảnh. Chào Katie, tôi chào. Xin lỗi đã làm gián đoạn giờ nghỉ của em. Thầy chỉ muốn hỏi xem bức ảnh này, có vẻ quen thuộc với em nhỉ? Con bé nhìn vào bức ảnh và nụ cười tô toét nhất hiện lên trên khuôn mặt nó. Ui, he, em nhớ rồi. Đó là lần đầu tiên em đến đây đấy. Con bé cầm nó trên tay và bắt đầu cười sảng khoái khi nhìn thấy khuôn mặt lạnh lùng của mình. Nhìn em này, trông em thật ngốc nghếch. Trời ạ, em thực sự không biết lúc đó mình đang làm gì nữa. Em có chắc không? Bởi vì bức ảnh này, nó được chụp cách đây khoảng 10 năm. Theo hồ sơ của em thì em hãy còn là một đứa trẻ khi bức ảnh này được chụp. Tôi hít một hơi thật sâu. Katie, tôi có thể hỏi em đã học ở trường này được bao lâu không? Con bé đông cứng lại. Nụ cười tô toét dần dần trở nên cau có, giọng nó trầm xuống. Đó là một trong những điều em không được phép nói với thầy. Nó nhún vai. Rất tiếc. Một trong số đó. Ôi, chú mới biết có bao nhiêu điều mà ngay cả học sinh của tôi cũng biết về ngôi trường này mà tôi vô vọng không biết. Tôi nghĩ con bé có thể nhìn thấy sự tuyệt vọng trên khuôn mặt tôi, bởi vì nó đã cố gắng đền đáp một thứ gì đó khác. Nhưng em có thể nói với thầy về anh ấy. Nó háo hức chỉ vào chàng trai đứng cạnh trong bức ảnh, một chàng trai khiêm tốn với mái tóc vàng bẩn thỉu. Tôi chưa bao giờ nhìn thấy cậu ấy trước đây. Thầy nhìn thấy anh ấy không? Tên anh ấy là Elijah. Anh ấy là người bạn đầu tiên của em đấy. Anh ấy là con trai của hiệu trưởng. Thầy có biết điều đó không? Không, tôi không biết. Tôi lắc đầu, sửng sốt. Tôi không thể tưởng tượng được hình tượng một người phụ nữ như bà hiệu trưởng có bất kỳ gia đình nào. Đợi đã là... Tôi có thể hỏi chuyện gì đã xảy ra với cậu ấy không? Con bé nhìn trái nhìn phải, trước khi nghiêng người và thì thầm vào tai tôi. Thợ săn. Sau đó bạn bè của con bé gọi nó đến và nó quay lại đuổi theo chúng quanh sân chơi, để lại tôi với hàng triệu câu hỏi còn sót lại. Thành thật mà nói, tôi không đối phó tốt với tất cả những điều này. Tôi đã quay trở lại với những thói quen xấu cũ. Rốt cuộc thì có lý do chính đáng để tôi bị sa thải khỏi công việc thực sự cuối cùng của mình. Nhưng ngay khi bước vào sân trường, tôi buộc phải nở nụ cười thảo mai trở lại trên khuôn mặt mình. Không thể để bọn trẻ biết rằng có điều gì không ổn với ông giáo già Vermeer. Nhưng tôi sẽ thành thật. Thỉnh thoảng, khi nhìn thấy chúng, tôi không khỏi tự hỏi điều gì ẩn giấu bên dưới những chiếc mặt nạ da người đó. Tôi có đang làm điều đúng đắn ở đây không? Những kỹ năng xã hội mà tôi đang dạy lẽ ra sẽ giúp chúng có một cuộc sống bình thường. Nhưng nếu cuối cùng chúng không chọn con đường đó thì sao? Điều gì sẽ xảy ra nếu một trong số chúng chọn đi theo bước chân của cha mẹ chúng và lớn lên với những kỹ năng mà tôi đã dạy để dụ dỗ con mồi là con người? Hòa nhập vào xã hội như một con quỷ đội lốt người và bắt đi từng người một. Máu đó có dính trên tay tôi không? Đúng lúc sự nghi ngờ của tôi lên đến đỉnh điểm, thì tôi nhận được tin nhắn đầu tiên từ một số lạ. Tôi đã sẵn sàng loại bỏ nó như một thư giác thông thường, nhưng việc mở nó ra khiến tôi nghẹt thở. Đó là một bức ảnh chụp từ xa của tôi và Katie khi chúng tôi vừa nói chuyện, và xét theo góc độ, nó chắc chắn được chụp từ bên trong trường học. Tôi nhanh chóng liếc nhìn lên các cửa sổ phía trên, nhưng không thấy bóng dáng nào đang nhìn chằm chằm vào tôi. Kèm theo đó chỉ là dòng chữ. Anh có biết nó là ai không? Anh có thực sự biết không? Tôi biết lẽ ra nên chặn số, lập tức liên lạc với bà hiệu trưởng. Nhưng sự tò mò bùng cháy trong lồng ngực tôi. Tôi cần phải biết. Vì vậy, tôi thành thật trả lời rằng tôi không có ý tưởng nào hay ho cả. Tin nhắn tiếp theo đến gần như ngay lập tức. Đây là dấu vết của cái chết mà mẹ nó đã để lại sau lưng khi bà ta thức tỉnh. Hãy nghiên cứu thật cẩn thận. Kèm theo đó là những bức ảnh chụp một số mẩu tin cắt ra từ các tờ báo địa phương cũ của nhiều quốc gia và nhiều thập kỷ. Bức ảnh đầu tiên đến từ Kodry, vùng Moldavia.
Một ông già phàn nàn với chính quyền thành phố về tiếng vo ve khủng khiếp có thể vang vọng khắp cánh đồng của ông hàng giờ liền. Và rồi những lá thư dừng lại, và 3 tháng sau, thi thể của ông ta được phát hiện. Một phần nguyên nhân mà thời gian phát hiện bị kéo dài như vậy là do hoàn toàn không có mùi hôi thối của sự phân hủy. Có vẻ như ông ta đã được ướp xác trên giường của chính mình, tất cả chất lỏng được rút hết và nội tạng được cắt bỏ một cách chính xác như phẫu thuật. Nguyên nhân cái chết được xác định là do mất máu. Bức ảnh tiếp theo đến từ các khu rừng ở cao nguyên Cameroon. Một cặp vợ chồng và đứa con của họ đã thực hiện một chuyến thám hiểm đi bộ đường dài thường lệ và hào hứng nhắn tin cho một người bạn về một con chim to lớn mà họ đã nhìn thấy. Nó đã che khuất mặt trời trong một thời gian ngắn. Đó là lần cuối cùng họ được nhìn thấy hoặc nghe thấy. Một tuần sau, một người nông dân nhìn thấy một tấm da của một người trong số họ tung bay trong gió. Chỉ vậy thôi, chỉ là lớp da rỗng, trong suốt và khô héo. Người nông dân đã cố gắng bắt nó, nhưng lớp da bị gió thổi bay như giấy gói bỏ đi và không bao giờ được tìm thấy. Đó chỉ là sự khởi đầu. Người gửi tin có cả một danh sách dài như cái sớ, và việc đọc chúng khiến tôi rơi nước mắt. Ôi Chúa ơi, những con người tội nghiệp đó. Loại sinh vật nào thậm chí có thể làm được điều đó? Mắt tôi hướng về Cathy và tôi lại tự hỏi điều gì ẩn giấu bên dưới vẻ ngoài ngây thơ kia. Với độ tuổi của bức ảnh đó, con bé có thực sự là một đứa trẻ không? Theo những gì tôi biết, nó có thể còn lớn tuổi hơn tôi. Một tin nhắn khác được gửi đến. Nơi này đang chơi anh như một kẻ ngốc. Tôi biết điều gì thực sự đang diễn ra ở đây. Gặp tôi ở văn phòng của anh. Trong văn phòng nhỏ tồi tàn của tôi chẳng có ai cả. Sự nghi ngờ bắt đầu len lỏi vào đầu tôi. Đây có phải là một bài kiểm tra do hiệu trưởng sắp đặt không? Tôi vừa định rời đi thì đột nhiên một giọng nói xa lạ vang lên ngay phía trên tôi. Thầy Vermain. Tôi nhìn lên và thấy một khuôn mặt đang nhìn chằm chằm vào tôi từ lỗ thông hơi trên trần nhà. Không phải một khuôn mặt. Nó có tất cả các đặc điểm của một khuôn mặt. Mắt, tai, mũi, miệng cười. Nhưng tất cả đều được sắp xếp sai lệch như thể được dán bừa bãi vào một khối thịt đã đổi màu vón cục. Cứ như nó đến từ một giấc mơ. Tôi lắp bắp một cách vô thức và vô ích. Cái mặt bắt đầu tiến về phía trước, tự chia thành 5 phần gọn gàng qua các khe trên ô cửa thông gió, giống như cơ thể con người bị đẩy qua máy cắt bánh ngọt. Tôi nhìn mô, gân và xương rơi xuống sàn giống như sáp nến tan chảy, hòa vào một vũng nội tạng dần dần đông cứng, trồi lên và mọc ra các bộ phận khác, hình thành từng lớp như một củ hành tây. Và theo thời gian, vũng máu thịt bầy nhầy nhẽo xuống từ trần nhà đó đã trở thành một người đàn ông, khuôn mặt tươi cười lại nhìn chằm chằm vào tôi, giờ đã được sắp xếp hợp lý nhưng không kém phần loạn trí. Thực ra anh ấy rất đẹp trai, với thân hình cân đối hoàn hảo như mái tóc mượt mà của chính anh ta, trần trụi nhưng không có giới tính như búp bê Ken. Cuối cùng tôi cũng bắt đầu chạy đi để cầu cứu, nhưng bị ngăn lại bởi cảm giác có thứ gì đó cắm sâu vào một bên cổ đến mức chảy máu. Một chiếc xương nhọn hoắt nhô ra từ cổ tay anh ta như một mũi giáo. Anh đã có cơ hội để chạy trốn. Nhưng giờ thì quá muộn rồi, anh ta thì thầm. Ồ, đừng nhìn tôi như thế. Tôi chỉ muốn làm quen thôi. Dù sao thì tôi cũng là một người hâm mộ cuồng nhiệt của anh mà. Một người hâm mộ ư? Tôi lắp bắp. Tôi luôn ngưỡng mộ kiểu đàn ông sẵn sàng phản bội đồng loại của mình để kiếm tiền nhanh chóng. Anh ta chế nhạo. Thực sự thì điều này không có gì là cá nhân cả. Tôi ở đây chỉ để làm công việc của mình, giống như anh. Thực ra, tôi đang nghĩ chúng ta có thể làm việc cùng nhau. Tôi cảm thấy như mình có thể ngất đi. Thấy vậy, anh ấy để tôi ngồi xuống bàn làm việc, mặc dù cái xương vẫn chĩa vào cổ tôi. Ai? Anh là ai? Gọi tôi là Saladin, anh ta trả lời, với giọng điệu thể hiện rõ ràng đó là một biệt danh. Và tôi muốn nói rằng tôi vẫn là con người, nhưng đó sẽ là lời nói dối, phải không? Đã từng. Nhưng trong công việc của mình, tôi đã phải tìm cách, kể cả tham gia vào cuộc chơi. Tôi nhận ra sự mỉa mai khi bị kết án vì phản bội đồng loại của mình bởi một người dường như đã vứt bỏ hết nhân tính. Tôi chợt nhớ đến một câu trích dẫn của Nietzsche, một nhà triết học người Đức, điều gì đó về anh ta chiến đấu với những con quái vật. Đừng có chế giễu tôi, nhóc. Mặt anh ta đột nhiên trở nên chua chát, như thể anh ấy đã đọc được suy nghĩ của tôi. Anh cũng sẽ trở thành một kẻ quái dị nếu cứ tiếp tục giao du với những thứ không tự nhiên này.
Khi giải quyết các vấn đề huyền bí trong thời gian dài, có hai lựa chọn: hy sinh mạng sống hoặc nhân tính. Không có con đường thứ ba. Nụ cười tự mãn của anh ta đã quay trở lại. Cứ hỏi William tội nghiệp xem. Nghe cái tên thôi đã như muốn đấm vào phổi rồi. Nó làm tôi ngạt thở. William, anh... Tất nhiên là tôi biết anh ấy. Anh ấy là một trong những người thăm dò của tôi. Tôi gửi anh ấy đến đây để xem liệu có dụ được chó săn không, chứng minh nơi này thực sự đúng như lời đồn. Và đúng như vậy. Một cơn thịnh nộ dâng lên trong lồng ngực tôi, chiến đấu với nỗi sợ hãi. Và bây giờ, anh muốn tôi trở thành tên ngốc hữu ích tiếp theo của anh. Tôi luôn thích một người đàn ông có nội tâm, anh ta chế nhạo. Tôi chỉ cần giết một đứa trẻ, chỉ một đứa thôi, và toàn bộ sáng kiến này sẽ sụp đổ giống như một cú đẩy domino. Tất cả sự tin tưởng mà hiệu trưởng đã xây dựng với các bậc phụ huynh, tất cả họ sẽ xé xác bà ta ra thành từng mảnh mất. Anh ta nhìn thấy vẻ kinh hãi trên mặt tôi và cười lớn. Đừng nói với tôi là anh thực sự trung thành với bà ấy. Bà ấy có cảnh báo anh về mối nguy hiểm mà anh gặp phải khi nhận công việc này không? Bà ấy có làm điều gì có lợi cho anh không? Anh có thực sự nghĩ rằng bà ta quan tâm đến anh không, dù chỉ một chút? Anh nghĩ tại sao bà ấy lại thuê anh? Chỉ vì lòng tốt của bà ấy. Bà ấy rất tin tưởng vào việc trao cơ hội thứ hai cho những kẻ thất bại vì nghiện rượu ư? Anh ta cười khúc khích. Không, đó là bởi vì anh không có ai bên cạnh cả. Anh là kẻ thua cuộc, hoàn toàn cô đơn. Vì vậy, trong trường hợp một trong những đứa trẻ đó nhận được đồ ăn vặt một ngày nào đó, thậm chí sẽ không có ai nhận ra anh đã mất tích. Chắc chắn rồi, bây giờ chúng có thể trông vô hại. Nhưng đừng nhầm lẫn, sớm hay muộn, một trong số những đứa trẻ đó sẽ cần được ăn. Đó không phải là lỗi của chúng. Đó là bản năng của chúng. Nó tồn tại trong bản chất của chúng. Chúng được tạo ra để săn lùng những người như anh và tôi. Và anh đang lên kế hoạch giúp chúng hòa nhập. Trà trộn vào những con người vô tội, không biết gì, với dòng máu thơm ngon trong huyết quản và thịt trên xương. Anh không thấy điều gì sẽ xảy ra nếu sáng kiến này thành công á? Anh ấy có thể nhìn thấy điều đó trên mặt tôi, sự nghi ngờ đang trỗi dậy. Anh ấy cười tua toét, rút cái xương đi và vỗ nhẹ vào vai tôi. Một đứa trẻ, đó là tất cả những gì tôi cần. Tôi chỉ cần bắt một đứa thôi. Nhưng chúng quá thông minh để làm điều đó. Luôn đi theo bầy, ngủ trong hầm trú ẩn dưới núi. Nhưng đối với anh, điều đó thật dễ dàng. Đúng vào lúc đó, có tiếng gõ cửa khe khẽ. Một nụ cười to toét hiện lên trên khuôn mặt của Saladin. Anh ta đặt một ngón tay lên môi khi lướt qua những thanh gỗ trên tủ quần áo của tôi, biến mất trong bóng tối ngay trước khi cánh cửa phòng tôi mở tung. Katie đứng đó, mắt cụp xuống, con bé dường như không nhận thấy mồ hôi trên trán tôi, giọt máu trên cổ tôi, hay vẻ mặt ngơ ngác trên khuôn mặt tôi. Ánh mắt nó hướng xuống sàn nhà, đầy lo lắng khi ngồi đối diện với tôi. Thầy Vermeil, em đang suy nghĩ, và em biết em đã nói là không được phép kể cho thầy nghe một số điều về trường học và mọi thứ. Nhưng em nghĩ thầy xứng đáng được nghe điều đó, thầy biết không? Đừng nói với cô hiệu trưởng những gì em sẽ kể với thầy nhé, được chứ? Cổ họng tôi khô khốc. Tôi khó có thể nghĩ được. Những lời của Saladin vang vọng trong đầu tôi. Chỉ một đứa trẻ thôi. Nhưng việc nhìn thấy khuôn mặt của Katie nhắc nhở tôi rằng tôi không cần phải chọn phe trong một cuộc chiến mà tôi không hiểu. Ngồi đối diện tôi là một đứa trẻ mà tôi được giao nhiệm vụ phải bảo vệ. Đó là tất cả những gì tôi cần biết. Cảm ơn Katie, nhưng thầy thực sự nghĩ em nên đi chơi với bạn bè, hoặc... Thật sự không có vấn đề gì. Em không biết tại sao cô ấy lại muốn giữ nhiều bí mật với thầy như vậy. Không phải là thầy cũng sẽ phát hiện ra, dù sớm hay muộn. Cô bé không để ý những giọt thịt lỏng do Saladin thổi vào phía sau cô như những hạt mưa gặp gió lớn. Vào thời điểm gân cốt tự tái tạo trên khuôn mặt con bé, để bóp nghẹt tiếng hét của nó, anh ta đã tóm được con bé rồi. Nó giống như một con trăn anaconda quấn quanh con mồi, cách những sợi dây thịt sần sùi quấn quanh con bé, và khuôn mặt của Saladin hiện ra từ những mảnh thịt đó. Con nhỏ này, Katie phải không? Hẳn là ngày may mắn của tao. Mẹ mày là một người phụ nữ bận rộn, mày biết đấy. Khách hàng của tao đã mất đi từ người nhỏ bé mà anh ấy yêu thương vì cơn thèm khát đó của ả. Anh ta đang rút ra thứ gì đó từ cổ họng mình, một loại dao găm màu đen nào đó, kéo nó lên như một kẻ nuốt kiếm. Tôi không biết, tôi không để ý. Tôi đã lao vào hành động ngay khi anh ấy bận việc.
Có lẽ tất cả những bộ phim kinh dị tôi từng xem đã được đền đáp. Nếu có điều gì chúng dạy được cho tôi, thì đó là bất kỳ sinh vật nào hình thành từ xác thịt liên tục biến hình luôn có cùng một điểm yếu: lửa. Tất cả những gì tôi lấy được từ bàn làm việc của tôi là một bình xịt khử mùi đã vơi một nửa và chiếc bật lửa cũ của bố tôi. Tôi chĩa khẩu súng phun lửa tự chế của mình vào bất kỳ phần nào của khối thịt hở ra, trông có vẻ yếu ớt, nhạt màu và dễ bị tổn thương nhất. Sức nóng và kích thước của ngọn lửa bùng lên khiến ngay cả tôi cũng phải ngạc nhiên. Anh ta ré lên như một con lợn bị mắc kẹt qua những âm thanh chói tai và một sợi thịt đẩy tôi văng qua phòng như thể tôi không có kg nào. Nhưng nó đã có tác dụng. Bất cứ phần nào trên cơ thể anh ta mà ngọn lửa chạm vào đều sôi lên và bốc khói, huyết tương và dịch nhớt như sáp tan chảy. Nhưng khi anh ta quằn quại và rên rỉ, Katie chớp lấy thời cơ và thè lưỡi ra. Không phải một cái lưỡi. Đó là một cái vòi. Một ống xoăn ốc dài màu đen, giống như bạn thấy trên một con bướm. Con bé đã cố đâm nó vào cổ anh ta. Nhưng anh ta đã giật đầu mình lại vào phút cuối, và kết cục là nó tệ hơn nhiều. Nó đâm xuyên qua mắt gã đàn ông. Tôi nghĩ xác thịt vô hình của Saladin đã đủ đáng sợ rồi. Nhưng còn đáng sợ hơn nữa khi nhìn nó mờ đi. Da thịt trở nên nhợt nhạt và những đường gân khô héo như những dây leo chết dần trên những cơ bắp căng cứng, co rút. Tôi nhận ra rằng con bé đang hút máu anh ấy qua chiếc vòi giống như nó là một ống hút và bất cứ tinh chất sống nào khác chảy ra khỏi thứ từng là một người đàn ông. Trong vài giây, đôi mắt và đôi má của anh ta trũng xuống, như thể anh ấy đã già đi hàng chục tuổi. Tôi chỉ có thể tưởng tượng cái vòi đó sẽ làm gì với một người bình thường như tôi. Cô bé là một thợ săn thiếu kinh nghiệm. Saladin lúc này đang rên rỉ, cố gắng thoát khỏi vòng tay của nó trước khi công việc hoàn thành. Anh ta bay qua cửa sổ, dường như bốc hơi khi đập vỡ kính, để gió cuốn đi những giọt thịt và những đường gân trống rỗng khi anh ta giải mình theo làn gió. Và một lần nữa, một nỗi kinh hoàng khác lại qua đi nhanh như khi nó đến. Katie vồ lấy tôi. Tôi đã hét lên một lúc, cho rằng con bé định chọc cái vòi đó vào tôi. Nhưng thay vào đó, nó lại ôm tôi vào lòng. Thầy Verme, thầy đã cứu em. Em biết rằng bọn em có thể tin tưởng thầy mà. Ôi, thầy là giáo viên tuyệt vời nhất từ trước đến nay. Tôi ôm lấy con bé ngay khi bà hiệu trưởng và đám chó săn từ bộ phận an ninh đá tung cửa và tìm thấy một văn phòng được bao phủ bởi nội tạng sùi bọt. Tôi đã kể hết mọi chuyện với bà hiệu trưởng. Nhìn lại, tôi đã thành thật một cách đáng kinh ngạc. Bà ấy vẫn tỏ ra nghiêm khắc như mọi khi trong hầu hết thời gian, nhưng việc nhắc đến từ Saladin đã truyền cảm hứng cho một cái nhìn kinh hoàng mà tôi chưa từng thấy ở bà ấy trước đây. Hắn ta? Không, hắn không thể tìm thấy chúng ta. Bà thì thầm với chính mình, khum một tay lên miệng, che đi tiếng thẳng thốt. Bây giờ tôi đang nằm trong phòng y tế, được chăm sóc bởi một y tá có con mắt thứ ba và không muốn giấu nó. Điều đó có thể đã làm tôi kinh hoàng trước đây. Bấy giờ tôi mới nở một nụ cười. Dù tốt hay xấu, tôi đã chọn phe của mình. Tôi sẽ gắn bó với những đứa trẻ này, ngay cả khi điều đó dẫn tôi thẳng vào địa ngục. Tôi vừa chợt nhận ra điều gì đó. Những đêm vừa qua là lần đầu tiên sau nhiều năm tôi trải qua với trạng thái hoàn toàn tỉnh táo. Uống vài cốc bia sau giờ làm việc chỉ là chuyện đương nhiên, giống như uống thuốc trước khi đi ngủ để không cảm thấy buồn nôn. Nếu đó là một ngày đặc biệt tồi tệ, tôi sẽ làm việc quá sức và tự buộc mình phải thức dậy vào sáng hôm sau với cảm giác nôn nao chết người và nhận ra rằng một buổi chiều đầy tiềm năng để làm việc khác đã lướt qua kẽ tay tôi. Nhưng bây giờ, tôi cảm thấy tập trung, hoàn toàn, giống như lần đầu tiên tôi làm điều gì đó quan trọng. Tất nhiên, hiệu trưởng đã ra lệnh phong tỏa trường học. Mọi cửa sổ đều được che lại và bịt kín. Nhiều nhân viên an ninh cao lớn tham dự mọi lớp học. Khí gas thỉnh thoảng được phun qua hệ thống thông gió. Đối với một người phụ nữ vô cảm như vậy, mồ hôi nhẹ trên trán về cơ bản tương đương với chứng suy nhược thần kinh. Tuy nhiên, tất nhiên, bà ấy yêu cầu lịch trình giảng dạy quý giá của mình phải được duy trì, dù dày đặc hay thưa thớt. Tôi không bận tâm. Tôi thích nghĩ rằng mình đang giúp bọn trẻ an lòng, mặc dù sự thật là ngược lại thì đúng hơn. Tôi nhận thấy bọn trẻ không thèm che giấu những nét kém giống con người của mình nữa.
giống như cánh tay của Billy vươn dài cả nửa thước một cách rùng rợn để thu thập các bài tập đã được xếp loại của thằng nhóc từ bàn của tôi. Hay Abigail bò dọc theo các bức tường như một con nhện trong giờ ra chơi. Bằng cách nào đó, nó khiến tôi mỉm cười, giống như chúng đang dắt tôi vào một thế giới bí mật mà hầu hết mọi người sẽ không bao giờ được nhìn thấy. Tôi vừa đọc cho chúng nghe một cuốn sách nhỏ dễ thương về cách một cậu bé con người và một con Wendigo học cách gạt bỏ những khác biệt, thì chuông reo và bà hiệu trưởng đứng ở cửa, giơ một ngón tay ra hiệu cho tôi. Vậy kẻ tên Saladin này là ai vậy? Tôi hỏi khi bà ấy dẫn tôi xuống hành lang. Một thợ săn, có lẽ là người có tay nghề cao nhất mà chúng ta biết trong thời kỳ hiện đại, với danh tiếng là có khả năng chiến đấu vượt qua giới hạn của mình. Có thể nói như vậy, bà ấy giải thích. Chúng tôi nghĩ rằng chúng tôi đã khiến hắn bận rộn theo đuổi những manh mối giả tạo trên khắp Bangladesh. Nghĩ rằng hắn đã ở Mỹ suốt thời gian qua, rằng hắn chỉ mới đang dần dần thu hẹp vị trí chính xác của chúng ta suốt thời gian qua, và chúng ta chưa bao giờ biết. Bà ta siết chặt tay thành nắm đấm. Đối với bà ấy, điều đó tương đương với việc la hét trong thất vọng. Tại sao hắn ta lại quyết định nhắm vào tôi? Bởi vì anh là giáo viên hoàn toàn là con người đầu tiên mà ngôi trường này từng có, bà thú nhận. Anh là một thử nghiệm chưa từng có. Mặc dù nó có thể gây ra nhiều yếu tố rủi ro như thế này, nhưng tôi nghĩ sẽ tốt cho bọn trẻ nếu được trải nghiệm với một con người bình thường hàng ngày. Vậy có phải bà thực sự chọn tôi vì tôi cô độc không? Có thể thủ tiêu bất cứ khi nào cần thiết phải không? Bà ấy không nghe thấy câu hỏi đó, hoặc có lẽ chỉ giả vờ như không nghe thấy. Ban đầu, Saladin luôn tìm kiếm những phương pháp bí mật hơn để đạt được mục đích của mình. Hắn thích mang đến sự bất ngờ cho mục tiêu của mình. Nhưng nếu điều đó thất bại, như hiện tại, kế hoạch B của hắn ta luôn hướng đến một số kiểu trấn áp bạo lực. Bà ấy thở dài. Nhưng ít nhất cũng có một số tin tốt. Nhờ nỗ lực của anh và Cathy, hắn đã bị buộc phải bỏ lại món vũ khí ưa thích của mình. Từ tay áo của mình, bà ta lấy ra con dao mà Saladin đã rút ra khỏi cổ họng hắn. Thứ có thể sẽ giáng cho Cathy đòn chí mạng nếu tôi đánh trả muộn hơn một giây. Nó lởm chởm và có màu đen, trông nguyên thủy nhưng hơi chói mắt với những vệt đỏ tươi in trên bề mặt. Nó có gì đặc biệt vậy? Tôi tò mò. Đó là một lưỡi kiếm bằng đá hắc thạch được trang trí bằng Aglaо fortis. Nói một cách đơn giản, nó có thể cắt xuyên qua mọi thứ. Tôi đưa tay ra sờ bề mặt sáng bóng của nó, nhưng bà ấy giật nó ra khỏi tôi. Tôi khuyên anh không nên chạm vào nó, thậm chí tránh xa nó ra. Nó có thể có tác hại đối với con người bình thường. Vì một lý do nào đó, tôi lại nhớ đến lời của Saladin khi giải quyết lâu dài những vấn đề huyền bí, có hai lựa chọn, hy sinh mạng sống hoặc nhân tính của mình. Không có con đường thứ ba. Chúng tôi đi đến một cánh cửa sắt nặng nề ở một góc khuất nào đó của trường và bà ấy bắt đầu mở nhiều lớp ổ khóa. Tôi xin lỗi, thầy Vermeer. Tôi biết anh đánh giá cao quyền tự chủ của mình, nhưng tôi phải đề nghị anh ở lại trong khuôn viên trường trong suốt thời gian phong tỏa này, bà nói. Điều đó có nghĩa là ở lại trong ký túc xá, hầm trú ẩn dưới sườn núi. Tôi chắc chắn là anh đã nghe nói về nó. Đây có phải là một loại lối đi bí mật không? Hệ thống đường hầm của trường mở ra các tuyến đường an toàn đi đến nhiều nơi, nhưng tôi phải thú nhận rằng trong khi bản thân ngôi trường được xây dựng để cung cấp một điểm đến an toàn và chào đón khách thăm là con người, thì các đường hầm lại không như vậy. Chúng chưa bao giờ dành cho anh và đồng loại. Bà ấy dừng lại. Ngay cả bà cũng có vẻ hơi lo lắng một chút. Có rất nhiều mối nguy hiểm ở dưới đó. Vì vậy, tôi phải yêu cầu anh luôn ở bên cạnh tôi và làm đúng như những gì tôi yêu cầu. Anh có hiểu không? Bà ấy không cần phải hỏi tôi 2 lần. Tôi ngay lập tức hiểu ý bà khi nói những đường hầm này không được thiết kế cho con người sử dụng. Chúng là những mê cung bê tông ngột ngạt khủng khiếp, đến mức đôi khi tôi phải cúi xuống hoặc nghiêng người sang một bên chỉ để lách qua. Chắc hẳn là nghẹt thở. Những hành lang có hình dạng và kích thước dường như ngẫu nhiên nhô ra theo mọi hướng, và tôi không biết làm sao bà ấy có thể ghi nhớ được nên đi theo hướng nào. Chỉ cần một khoảnh khắc thôi. Một khoảnh khắc mất tập trung, liếc nhìn đi chỗ khác là quần áo của tôi vướng vào một khối bê tông. Và bà ấy đã biến mất. Thành thật mà nói, tôi không thích ứng tốt với những không gian chật hẹp. Và khi mọi chuyện hoàn toàn sụp đổ, khi bà ấy đã biến mất,
còn tôi ở đây một mình trong bóng tối. Bản năng đầu tiên của tôi là cuộn tròn người lại và bắt đầu nức nở. Thật xấu hổ, tôi phải bình tĩnh lại, giống hệt như cách tôi làm với học sinh của mình khi chúng nổi cơn thịnh nộ. Tôi nói về cảm xúc của mình, hít thở sâu, trấn tĩnh bản thân. Tôi nghĩ mình đã trải qua những điều tồi tệ hơn nhiều so với những hành lang chật hẹp, phải giữ vững tinh thần. Nhưng mỗi bước tiến về phía trước đều là một nỗ lực phi thường, giống như tôi đang ngập đầu gối trong bùn vậy. Bây giờ, tất cả những gì tôi có để soi đường là chiếc đèn pin điện thoại nhỏ của mình. Và bóng tối xung quanh tôi dường như bằng cách nào đó đang chống lại ánh sáng và nhanh chóng xâm chiếm không gian. Tôi đi xuống một hành lang và mỗi bước đi càng lúc càng nặng nề hơn. Nên tôi quay lại và bằng cách nào đó, điều tương tự vẫn xảy ra trên đường tôi quay về. Phải chăng tôi đã mất trí khi ở trong bóng tối này? Hay những bức tường thực sự đang áp sát vào tôi, giống như tôi sắp bị nghiền nát bởi những chuyển động tiêu hóa bên trong một sinh vật khổng lồ nào đó? Thỉnh thoảng, tôi lại bắt gặp một trong những bộ da bị lột da, giống như những ngày trước tôi đã thấy ở con mương bên ngoài trường học. Chúng quấn quanh tôi như mạng nhện, và tôi sẽ hét lên khi vùng vẫy để xé chúng ra khỏi người. Khi nhìn kỹ hơn như thế này, chúng không có vẻ giống da của loài bò sát chút nào. Chúng trông giống da người. Và rồi, ở phía dưới hành lang có một âm thanh vang lên. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Ôi, tạ ơn Chúa, tôi kêu lên. Hiệu trưởng, tôi ở ngay, nhưng có một âm thanh khác vang lên, tiếng gầm gừ khàn khàn phát ra từ cổ họng rất không tự nhiên, và tôi nhận ra mình vừa thu hút sự chú ý của một thứ gì đó khủng khiếp. Tôi cắn chặt răng để nén cảm giác kinh hãi. Trong thâm tâm, tôi hét lên với chính mình, vì mình đã ngu ngốc đến thế nào. Tôi cố tắt đèn pin, nhưng cuối cùng lại làm rơi điện thoại và chiếu sáng toàn bộ hành lang. Tất cả những gì tôi có thể làm là lùi lại xa nhất có thể, ép lưng vào ngõ cụt và chờ đợi bất cứ điều gì đang đến với mình. Những tiếng bước chân trong bóng tối, dáng đi khập khiễng vụng về. Trong ánh sáng mờ ảo, một bóng dáng mơ hồ hiện lên. Nó trông gần giống hình dạng của một người đàn ông, nhưng tỷ lệ lại không đúng. Những hình dạng. Nó giống như bức vẽ của một đứa trẻ về một con người. Quá góc cạnh, quá gầy. Và dọc theo hình dạng lởm chởm, đó là một khu vườn với những khối u phập phồng, tóc, răng và một nửa con mắt mù lòa lồi ra từ những khối u quái ác, bọc trong những túi da lỏng lẻo và nhăn nheo như da bỉu. Trên vai của nó không có cái đầu. Thay vào đó, có một ống thịt quặc quẹo, lung lay, và khi nó đối diện với tôi có thể nhìn thấy vô số hàng răng nằm san sát nhau trong ống thực quản, giống như miệng của con lươn lamprey. Một loại chất dịch màu đen nào đó chảy ra từ cái ống giặt dẻo khi con quái vật đứng ở chỗ điện thoại của tôi rơi, kêu cót két và gầm gừ. Sau đó, con vật quay lại và lùi vào bóng tối. Nó bị mù. Tất nhiên rồi, nó chỉ điều tra tiếng động cuối cùng nó nghe thấy. Tôi cảm ơn bất cứ vị thần nào có thể và bám chặt vào góc ẩn nấp nhỏ của mình trong cảm giác như hàng giờ đã trôi qua trước khi lấy hết can đảm nhặt lại điện thoại với bàn tay run rẩy và tiếp tục bò dọc hành lang. Một tiếng ồn khác vang lên. Máu của tôi đông cứng trong huyết quản. Nhưng rồi khuôn mặt của bà hiệu trưởng hiện ra từ bóng tối và tôi gần như khóc vì nhẹ nhõm. Cảm ơn Chúa, tôi đã lạc khỏi bà. Và tại sao bà không cảnh báo tôi về sinh vật quỷ quái dưới đây? Cái thứ mù lòa gớm ghiếc, trông như con đỉa đó. Tôi chất vấn. Tôi biết bà nói rằng nó nguy hiểm, nhưng tôi không thể tin được là bà lại để một thứ như thế đi loanh quanh ở đây. Và lần đầu tiên trong đời, tôi thấy bà hiệu trưởng tái mặt. Chúng tôi không có. Lần này, bà ấy siết chặt cổ tay tôi trong khi chạy nhanh xuống hành lang. Chúng tôi đến một phòng quan sát để theo dõi thứ trông như một loại buồng quản thúc. Một trong những nhân viên an ninh đã nằm dài trên sàn, bị xẻ làm đôi. Căn phòng bên dưới ngổn ngang những tấm da đã bong ra, cũng như những mảnh vụn khác mà tôi không thể kể tên. Bà ấy ngơ ngác nhìn xuống căn phòng trống. Ung thư. Nó thực sự đã ra ngoài. Ai đã gây ra chuyện này? Ung thư, tại sao nó lại được gọi là... Bà ta nuốt xuống nỗi sợ hãi của mình. Bởi vì đơn giản nó là như vậy. Một căn bệnh ung thư biết đi, các tế bào phát triển và phân chia một cách vô mục đích, vô ích, vô hạn. Bà ấy ra hiệu cho chính mình. Từ đó, chúng tôi phát triển những bộ da người mà chúng tôi mặc, hướng dẫn sự phát triển không ngừng của nó để xây dựng cơ thể mới cho chúng tôi từng mảnh một.
Đột nhiên, theo lịch trình cài sẵn tự động nào đó, đèn đỏ nhấp nháy trong khu quản thúc, kèm theo tiếng báo động công nghiệp. Những mảnh nội tạng màu đỏ rơi ra từ một cái ống trên tường và giữa đống thịt. Tôi thề rằng tôi đã nhìn thấy bàn tay, bàn chân, quần áo. Các người cho nó ăn thứ đó à? Tôi thẳng thốt. Bà ấy thở dài như thể cảm xúc con người của tôi là một sự bất tiện. Thịt được thu hồi từ nghĩa trang và nhà xác. Đừng mất bình tĩnh lúc này. Chúng ta phải tập trung. Bà ấy đã đặt ra tình huống. Mọi căn bệnh ung thư đều muốn lây lan, muốn tự ăn. Chẳng bao lâu nữa, nó sẽ tìm ra lối thoát. Và khi đó, nó thực sự không phải là điềm lành cho người dân ở thị trấn miền núi nhỏ bé, ấm cúm của chúng tôi. Kẻ đã làm việc này đã ngắt kết nối tất cả các công tắc khẩn cấp ở đây, và chúng tôi không có bất kỳ tín hiệu nào. Chúng tôi không thể quay lại để triệu tập quân tiếp viện. Chúng tôi phải giải quyết việc này ngay bây giờ. Trên đường ra ngoài, chúng tôi tìm thấy một nhân viên an ninh khác, ngồi gần một trong những bảng điều khiển cạnh cửa khóa an ninh của buồng quản thúc. Ban đầu tôi gần như không nhận ra đó là con người. Một khối u có kích thước bằng con người gần như đã nuốt chửng anh ta. Khối u đó xù lông lên khi chúng tôi đến gần như thể cảm thấy chúng tôi là mối đe dọa. Chỉ có một cánh tay và đầu của anh ấy nhô ra khỏi khối u ác tính, đôi mắt mở to và màu vàng, miệng há hốc thở. Bà hiệu trưởng lạnh lùng đứng cạnh anh ta. Là, anh đã gây ra việc này. Tôi có thể hỏi tại sao không? Anh ta lẩm bẩm vài từ trong tiếng thở khò khè chậm rãi. Saladin, hắn giữ gia đình của tôi. Bà ấy gật đầu không nói một lời và kết liễu cuộc đời anh ta một cách thản nhiên bằng lưỡi dao hắc thạch. Tôi đoán đó là một sự nhân từ vào thời điểm đó. Tôi cảm thấy bất lực khi không có vũ khí như thế này. Trở thành con mồi là một việc không ai mong muốn. Chúa ơi, tôi ước gì mình có thể chạm tay vào lưỡi dao đó. Tôi đang phải chống chọi với cơn hoảng loạn khi chúng tôi rón rén đi qua các hành lang đó một lần nữa, cho đến khi bà hiệu trưởng giơ một tay lên chặn tôi lại. Tôi bối rối một lúc, cho đến khi tôi vểnh tai lên lắng nghe. Nó đây rồi, tiếng khò khè rên rỉ phát ra từ cuối hành lang. Bà ấy ra hiệu. Tôi gật đầu, hít một hơi thật sâu và vào vị trí. Bà ấy trốn quanh một góc khác trong khi tôi chuẩn bị tinh thần. Và vỗ tay. Tiếng gầm ngay lập tức dội lên từ phía dưới hành lang, khiến tôi ớn lạnh đến nỗi chân tôi gần như khuỵu xuống. Thứ đó chạy hết tốc lực xuống hành lang, nước dãi tung tóe ra khắp nơi khi cái đầu hình ống của nó lắc lư theo chuyển động. Tôi nhắm mắt lại và chờ đợi sự kết thúc. Bà hiệu trưởng xuất hiện đúng lúc, chọn đúng thời cơ. Bà ta đâm thẳng lưỡi dao của mình xuyên qua lưng con quái vật đó, khiến nó mất đà lao thẳng vào cuối hành lang giống như một con chuột đồng bị chiếc đinh ba đâm vào. Với tốc độ mà không con người nào có thể sánh kịp, bà ấy cắt nó ra thành từng mảnh, những mảnh vụn đến nỗi mà ngay cả nó cũng không thể lành lại được. Nhưng thế vẫn chưa đủ. Với một cú vung bằng cái đầu dài, nó hất văng bà ấy ra. Và khi tôi bước tới để giúp bà ấy, nó đâm xuyên qua ngực tôi bằng cái ống quằn quại đó và cướp đi hơi thở của tôi. Tôi tái nhợt và run rẩy khi đưa tay lên vết thương đang chảy máu. Thôi xong rồi, tôi nghĩ. Đây là cách mà tôi chết. Cuộc sống lóe lên trước mắt tôi thật buồn tẻ và nhàm chán, nhưng ít nhất nó cũng khá thú vị ở phần cuối. Nhưng bóng tối không ập đến như tôi mong đợi. Thay vào đó, tôi cảm thấy ngứa ran ở phía dưới. Tôi nhìn xuống ngực mình và chứng kiến vết thương khép lại. Chờ đá, không, di căn, những mụn mủ phồng lên của những khối u xâm lấn, lấp đầy những khoảng trống trên da thịt tôi, đầy rẫy những mảng lông và những mẩu răng nhỏ giống như chính con quái vật kia. Tôi hét lên trong đau đớn khi căn bệnh ung thư xuyên qua xương sườn của tôi, đẩy trái tim và phổi của tôi sang một bên. Và rồi, có những bàn tay xương sẩu đặt lên hai bên đầu tôi và kéo nó lên với một sức mạnh mà lẽ ra chúng không thể làm được. Trong một thế giới hợp lý, chắc đầu tôi sẽ đứt lìa. Thay vào đó, tôi cảm thấy choáng váng trong không trung và nhận ra cổ mình đã bị kéo dài thêm một khoảng đáng kể thông qua các mô ung thư, giống như nhân vật trong một bộ phim hoạt hình bệnh hoạn nào đó. Đầu tôi lắc lư trên cái cổ bị kéo căng, giống như món đồ chơi chú hề lò xo trong chiếc hộp, khi tôi nhìn chằm chằm vào cơ thể của chính mình. Mỗi điều mà sinh vật ác độc đó làm với tôi khiến cho cơ thể tôi phải điên cuồng tạo ra nhiều tế bào hơn để lấp đầy vết thương. Ôi Chúa ơi, tôi nghĩ. Nó thậm chí còn không để yên cho tôi chết.
Đột nhiên, có tiếng chim hót rất xa ở một hành lang khác, cuối cùng đã thu hút sự chú ý của con vật gớm ghiếc. Nó run rẩy rõ rệt khi nhận ra mình đã tìm được đường ra. Tất cả những gì chúng tôi có thể làm là đứng nhìn thứ đó lao vào bóng tối, gầm lên như thể đang đắc thắng. Tôi không biết đã bao nhiêu giờ trôi qua. Bây giờ tôi đang ở trong phòng y tế, phần lớn đã trở lại bình thường. Cô y tá ba mắt có vẻ chán nản, ngay cả khi cô ấy chữa trị cho tôi bằng thuốc men và những ca phẫu thuật mà không một bác sĩ phàm trần nào có thể làm được. Đảo ngược, từ từ và từng bước, theo những cách khó tin mà con quái vật đã vặn vẹo và định hình lại cơ thể tôi. Ít nhất thì tôi cũng đã lấy lại được phần nào khả năng kiểm soát vận động của mình. Nhưng trong quá trình đó, tôi đã phải đối mặt với những loại đau đớn hoàn toàn mới. Những kiểu đau đớn mà tôi nghĩ là không thể xảy ra. Những kiểu mà tôi chưa bao giờ phải biết nếu tôi kiếm được việc làm ở bất kỳ trường học nào khác trên thế giới. Nhưng bà hiệu trưởng tội nghiệp nằm giường cạnh tôi lại có vẻ còn khốn khổ hơn. Thậm chí còn bị sốc. Đôi mắt bà ấy trũng sâu và đầy ám ảnh. Hắn sẽ quay lại, tôi có thể nghe thấy tiếng bà ấy thì thầm. Hắn sẽ để ung thư tự ăn no, tăng trưởng và phát triển, và sau đó hắn sẽ sớm quay lại. Nó đã bắt đầu với các loài động vật. Những người thợ săn nhận thấy quần thể thú rừng đang suy giảm nhanh chóng và không thể giải thích được trong khu vực nhỏ bé của chúng tôi. Tin đồn lan truyền về việc những con nai đi đứng khập khiễng, trên người đầy những khối u mọc ra trên lưng hoặc xẻ đôi khuôn mặt của chúng. Có cả một người được cho là đã hoàn toàn bất động, với nhiều khối u hơn cả những con hươu. Và rồi mọi người bắt đầu biến mất. Có những ngôi nhà của nhiều gia đình sống ở đó bị đột nhập. Có dấu hiệu của những cuộc giằng co, đồ đạc đổ nát, bê bết máu, nhưng không có dấu vết nào khác. Việc che đậy của cơ quan liên bang không chỉ ấn tượng mà còn khiến tôi kinh hãi khi chứng kiến tận mắt. Nhìn thấy những người đàn ông mặc đồ đen làm việc hiệu quả như thế nào, phương tiện truyền thông ngừng đăng tin, những vụ mất tích, những cuộc tuần tra suốt đêm thực thi lệnh giới nghiêm bất thành văn. Điều đó khiến tôi tự hỏi họ còn che đậy điều gì khác trong quá khứ để trở nên đầy kinh nghiệm như vậy. Nhưng đó là một hố sâu khổng lồ cho tất cả số tiền đóng thuế quý giá và các bậc phụ huynh đang đồng loạt rút con mình ra khỏi chương trình. Tôi không thể phủ nhận, sáng kiến hội nhập đang tan rã. Bà hiệu trưởng như mang trên mình cái vỏ của một người phụ nữ uể oải, mắt trũng sâu và kiệt sức. Tôi chỉ có thể tưởng tượng cảnh sát liên bang phải hét vào tai bà ấy như thế nào để giải quyết tình hình lúc này. Nếu không, thì thỏa thuận ngừng bắn sẽ bị hủy bỏ. Tôi thấy bà ấy ngồi trong văn phòng với một ly rượu Scotch mà chưa uống một ngụm nào, nhìn chằm chằm vào khoảng không trống rỗng. Cụm từ mà con người các người hay nói là gì nhỉ? Không có việc tốt nào mà không phải trả giá. Giọng bà ta khàn đặc và khô khốc. Có một thời, tôi đã đánh đắm các tàu buôn ở biển sâu vùng Caribe. Không có gì quan trọng hơn cơn đói của chính tôi. Trong nhiều thế kỷ, đó là một cuộc sống đơn giản. Cuối cùng bà ấy nhấp một ngụm rượu Scotch. Trở thành một thứ kinh dị thật dễ dàng. Được tự do và không phải lo lắng. Nhưng bây giờ tôi đã chọn sống như thế này. Cố gắng trở nên tử tế. Cố gắng gieo mầm hòa bình giữa các giống loài của chúng ta. Hãy nhìn xem chuyện gì đã xảy ra. Chuyện gì đã xảy ra với tôi vậy? Cuối cùng tôi cũng nhận ra thứ mà bà ấy đang nhìn chằm chằm. Một bức ảnh treo trên tường có hình của một cậu bé quen thuộc với mái tóc vàng bẩn thỉu. Elijah. Tôi muốn nắm lấy tay bà ấy và phát biểu sôi nổi về việc làm điều đúng đắn chưa bao giờ là dễ dàng. Nhưng thành thật mà nói, tôi cũng đang nghĩ điều tương tự. Tôi đang làm cái quái gì ở đây thế? Tôi không phù hợp với bất kỳ điều gì trong số này cả. Tôi luôn tự nhủ, hôm nay là ngày cuối cùng. Tôi chắc chắn sẽ nghỉ việc vào ngày mai. Và rồi, tôi lại nhận được điều tương tự những gì đã xảy ra sáng nay khi Katie đến gần tôi, ôm chặt con bướm bông nhỏ yêu thích của con bé. Thầy biết đấy, thầy Vermel, tất cả những chuyện với Saladin thực sự rất đáng sợ, nó nói. Nhưng thầy biết gì không? Mỗi lần em đến lớp của thầy, mọi thứ dường như không còn đáng sợ nữa. Vậy sao? Vậy á? Mỗi khi sợ hãi, em chỉ nghĩ đến những gì thầy đã nói với em. Con bé ưỡn ngực và hạ giọng, cố gắng hết sức để bắt chước tôi. Katie, nếu em từng cảm thấy buồn hay sợ hãi, hãy nhớ rằng
có ai đó ngoài kia quan tâm đến em. Rồi tôi mỉm cười và chúng tôi nắm tay nhau một cái, và khi con bé bỏ chạy, tôi nhận ra mình không bao giờ có thể rời khỏi nơi này. Làm sao tôi có thể? Hôm qua, tôi phải chống gậy bước vào lớp, đi khập khiễng theo từng bước để không làm cho cơn đau nhức ở ngực trở nên trầm trọng hơn. Nơi nhiều chiếc xương sườn bị gãy đã được phục hồi bằng một quy trình phức tạp nào đó. Các khối u để lại mô sẹo dày và gập ghềnh dọc theo ngực tôi và cổ tôi vẫn dài hơn trước rất nhiều. Nhìn vào gương, tôi nhận ra mình thậm chí gần như không còn là con người nữa. Tôi đã cố gắng không nghĩ về điều đó. Lớp học chỉ vừa mới bắt đầu thì bà hiệu trưởng đột ngột bước vào với vẻ tràn đầy năng lượng. Hai tay đan vào nhau và một điều mà tôi chưa bao giờ nghĩ mình sẽ nhìn thấy trên khuôn mặt bà ấy. Một nụ cười tô toét, rạng rỡ. Bọn trẻ cũng kinh ngạc như tôi khi bà ấy thay thế tôi đứng lên bục giảng. Tôi xin lỗi vì sự gián đoạn, thầy Vermeer, nhưng tôi nghĩ thầy sẽ đồng ý rằng thông báo tôi sắp đưa ra cho cả lớp sẽ xứng đáng cho sự đường đột của tôi. Bà ấy hắng giọng. Các học sinh thân yêu của tôi rất vui mừng được thông báo với các em rằng thợ săn khét tiếng Saladin cuối cùng đã bị đưa ra công lý. Ngay lập tức, lớp học trở nên sống động với những tiếng thì thầm điên cuồng và những tiếng thở dài nhẹ nhõm, cho đến khi hiệu trưởng giơ tay lên ra lệnh cho lũ trẻ im lặng. Ngay cả tôi cũng không thể tin được. Tất cả những gì chúng ta đã trải qua, tất cả những đau khổ và kinh hoàng đó, tất cả đã kết thúc rồi sao? Nó gần như có vẻ phi thực tế quá. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm đến mức phải dùng khăn ăn lau lên má để ngăn nước mắt. Có vẻ như gã thợ săn đã quá tự tin. Hắn đã cố gắng hạ gục một trong những đứa trẻ khi chúng đang trong quá trình rời khỏi trường học, trong khi bị bao vây bởi hàng chục đặc vụ. Ngay cả hắn cũng không thể thoát khỏi cơn thịnh nộ của chính phủ, và tôi gần như thương hại hắn vì bất cứ điều gì đang xảy ra với hắn ở một địa điểm đen tối nào đó. Những tiếng cười lan khắp lớp học như một căn bệnh, và ngay cả tôi cũng không thể xóa được nụ cười tô toét trên khuôn mặt mình. Cơn ác mộng kéo dài của chúng tôi đã kết thúc. Ngày nay mọi thứ sẽ trở lại như bình thường. Tôi biết chắc hẳn các em đã phát điên vì lúc nào cũng bị nhốt trong nhà, bà hiệu trưởng nói. Nên tôi quyết định chúng ta sẽ ăn mừng bằng cách hít thở không khí trong lành. Các em nghĩ sao? Câu trả lời của cả lớp đều nhất trí. Mãi cho đến khi chúng tôi ra ngoài hành lang, tôi mới bắt đầu có một cảm giác kỳ lạ trong đầu. Tất cả các nhân viên an ninh ở đâu? Tại sao bà ấy lại đặc biệt xông vào lớp tôi để thông báo tin tức thay vì sử dụng hệ thống loa nội bộ? Làm sao Saladin lại có thể mắc phải một sai lầm ngu ngốc như vậy? Mọi chuyện trở nên căng thẳng khi tôi nhận ra bà ấy đang dẫn chúng tôi vào những đường hầm đó. Khoan, chờ đã, dừng lại một chút. Tôi chợt đông cứng người lại. Bà, muốn chúng tôi đi vào đó á? Bà có chắc nó an toàn không? Tại sao không chỉ... Ồ, thôi nào, thầy Vermeer, tôi chỉ dẫn lũ trẻ đến một khung cảnh núi non đặc biệt hoành tráng thôi. Anh không nghĩ chúng xứng đáng với điều đó sao? Bà ấy lại mỉm cười với tôi. Tôi không thích nó. Bà hiệu trưởng không bao giờ mỉm cười. Tôi cảm thấy mình thậm chí không thể có được một hơi thở trong những đường hầm đó. Trải nghiệm của tôi ở đó là đau thương nhất trong cuộc đời tôi, và chỉ cần ở trong những hành lang chật hẹp đó thôi cũng khiến tim tôi đập thình thịch. Nhưng chẳng bao lâu sau, tất cả chúng tôi đều bước ra khỏi một trong những lối vào bên cạnh. Rải rác, dường như tùy tiện dọc theo sườn núi, như thể chúng từng nối với những căn phòng đã bị coi là lỗi thời. Và tôi phải thừa nhận, nó rất đẹp. Tôi thưởng thức cảnh tượng đàn quạ tụ tập quanh chùm tia dài lung linh, vốn là một thác nước ló ra từ vách đá trước mặt chúng tôi, có thể nhìn thấy ngay cả qua lớp sương mù núi không thấm nước đó. Và tiếng cánh cửa an ninh bằng kim loại đóng sầm lại sau lưng chúng tôi. Tôi quay lại thì thấy mặt bà hiệu trưởng áp vào kính. Không phải là bà ấy, đó là người khác. Một người rất quen, mọi thứ đều hợp lý. Nếu hắn ta có thể tùy ý thay đổi hình thức của mình, chắc chắn hắn có thể bắt chước bề ngoài của người khác. Thế nhưng tôi vẫn chết lặng. Đó là tất cả những gì tôi có thể làm một cách ngu ngốc. Tôi không biết anh có thể làm điều đó. Tôi đang thử những thứ mới lạ, thưa thầy Vermeer. Giọng hắn vang lên rõ ràng ngay cả khi có cánh cửa kim loại ngăn cách chúng tôi. Anh nên cảm thấy tự hào, anh biết đấy. Tôi hiếm khi gặp được người buộc tôi phải đổi mới. Và rồi, từ phía dưới sườn núi, một tiếng gầm khủng khiếp vang lên.
Những tiếng ríu rít và cọt kẹt trong cổ họng của thứ gì đó làm rung chuyển cả ngọn núi với âm thanh chấn động và méo mó. Tiếng cây cối đổ rạp khi có thứ gì đó xé nát khu rừng. Tôi chỉ thoáng nhìn thấy nó bên dưới chúng tôi, qua lớp sương mù dày đặc. Hình bóng của một thực thể phì nộn với hàng đống khối u và mô nhão rỉ dịch khiến nó phải uốn cong và gù lưng, bò bằng tay và đầu gối như một đứa trẻ sơ sinh. Những khối u quái ác đã phát triển từ móng tay đến toàn bộ cánh tay, bàn tay, tứ chi và khuôn mặt, để rồi chính các khối u này vỡ tung và để lại những vùng da sưng tấy, lở loét và chảy dịch. Và nổi bật trong sự nguyền rủa đối với mọi vẻ đẹp là cái đầu hình ống quặt quẹo, những hàng răng nhọn hoắt dài hơn cánh tay của con người trải sâu vào trong họng và một cái lỗ mồm há rộng có thể nuốt chửng tất cả chúng tôi. Nó phập phồng và phun ra những âm thanh gầm giống sâu thẳm khi lê mình lên sườn núi, sững sờ trước lời hứa hẹn về con mồi. Giống như mùi vị của chúng tôi là tất cả những gì có thể xoa dịu cơn đau quằn quại của nó. Có những con đường từ chỗ chúng tôi để quay trở lại trường học, nhưng chúng rất dốc. Tuy đó không phải là một cuộc leo dốc hoàn toàn, nhưng cũng không khác gì một con đường leo núi. Tôi ước có thể nói rằng tôi là một anh hùng vĩ đại, xấu xa đã dẫn dắt tất cả học sinh của mình lên sườn núi. Nhưng sự thật là chúng đã bỏ tôi tại phía sau, cho tôi hít bụi luôn. Ngay cả những đứa trẻ bình thường cũng đã nhanh nhẹn và hoạt bát đến mức khó tin rồi. Đây lại còn chẳng phải là những đứa trẻ bình thường. Cả lớp lao lên dốc như thể đó là chuyện tầm thường, trong khi tôi giận dữ, thở hổn hển và trèo lên những tảng đá phía sau chúng, nhận ra rằng những ngày tôi bỏ tập thể dục, giờ đây sẽ đẩy tôi đến cái chết. Thầy Vermeer, hãy nắm lấy tay em. Đột nhiên, một cánh tay dài hơn nửa thước phóng về phía tôi từ trên vách đá. Billy là thằng bé. Tôi nắm lấy tay nó, cánh tay kỳ dị rút lại như sợi dây câu được giật lên, kéo tôi bay vút lên như không trọng lượng. Ngôi trường hiện ra trong tầm mắt, nhưng con quái vật ung thư đó đang vượt xa chúng tôi. Nỗi kinh hoàng làm tôi bị sốc khi thấy mặt đất rung chuyển mỗi lần nó cắm tứ chi vào sườn núi bên dưới để sử dụng như móc leo. Mật trào ra từ ống thực quản khi nó gầm lên với cơn đói không thể chịu đựng được. Chúng tôi sẽ không thể trở về kịp. Nó quá to lớn, quá mạnh mẽ, và bà ấy đã ở đó trước mặt chúng tôi, bà hiệu trưởng. Khuôn mặt bà ấy thể hiện sự quyết tâm dữ dội khi đối mặt với con quái thú đang truy đuổi chúng tôi. Bà ấy mặc một chiếc áo choàng có đường viền vàng, và chỉ bằng một động tác dễ dàng, bà ném nó sang một bên và để nó tan biến theo gió. Trong giây lát, tôi chết lặng vì kinh hãi khi làn da của bà ta bắt đầu nứt nẻ và vỡ vụn như một con búp bê sứ. Sau đó tôi những đầu tua nhô ra từ các vết nứt. Thứ gì đó đang bò ra từ bên dưới da thịt của bà, giống như một con bướm chui ra khỏi kén. Và tôi nhớ đến cái bóng của con quái vật khủng khiếp mà tôi từng nhìn thấy trong đêm tôi đối mặt với hiệu trưởng ở văn phòng của bà. Chúng tôi vừa đi ngang qua bà ấy, thì cơ thể con người của bà ta hoàn toàn vỡ vụn. Những tua đen dày như gốc cây xé ra từ mọi hướng, như thể vui mừng vì cuối cùng đã được giải thoát khỏi nhà tù bằng xương bằng thịt đó. Tôi không thể biết được nơi nó bắt đầu và kết thúc. Tôi chỉ biết rằng nó sánh ngang với ung thư ở quy mô tuyệt đối. Tôi cố gắng không nhìn bà ấy hay con người thật của bà, không phải lớp vỏ cải trang mà bà đã khoác lên mình. Tôi vẫn để mắt về phía trước, ngay cả khi phía sau chúng tôi là tiếng gầm rú ghê hồn của dã thú và sự rung chuyển của mặt đất khi hai thực thể khổng lồ va chạm nhau. Tôi chộp lấy một khẩu súng săn từ xác của một nhân viên an ninh khi chúng tôi quay lại trường, chiến đấu vì tất cả những điều tốt đẹp mà nơi này mang đến. Đám học sinh của tôi trố mắt nhìn tôi đầy ngưỡng mộ. Chúng chưa bao giờ thấy tôi như thế này trước đây. Chắc phải có một căn phòng an toàn ở cánh phía Tây. Tất cả những gì chúng ta có thể làm là đợi cho đến khi bà hiệu trưởng xử lý xong cái thứ quái thai 12 cái lỗ. Con quái vật đó. Tôi ra lệnh. Đi, ngay. Tôi bám theo khi chúng vội vã chạy qua các dãy hành lang. Mặc dù tôi đã đi đường vòng, ghé qua văn phòng hiệu trưởng và nhét một vật vào dưới áo khoác trước khi quay lại với bọn trẻ. Học sinh các lớp khác khi nhìn thấy đám đông chạy qua, thỉnh thoảng sẽ xuất hiện từ nơi ẩn nấp và tham gia cùng chúng tôi. Khi mọi đứa trẻ đều đã được đưa vào phòng an toàn, thì tôi nghe thấy một giọng nói khác ở cuối hành lang. Đó là Abigail, đang lao tới tham gia cùng chúng tôi. Chờ em, thầy Vermeer.
thầy để quên về em rồi. Đó là điều không thể. Tôi đã đếm cẩn thận từng đứa trẻ để đảm bảo không có đứa nào bị bỏ lại phía sau. Ngay lập tức, tôi giơ khẩu súng lên, chĩa vào mặt thứ giả danh Abigail và nã luôn một phát. Anh sẽ không lừa tôi được 2 lần đâu. Thứ đó bị uốn cong về phía sau do lực của phát súng, đến mức đỉnh đầu của nó đập xuống đất phía sau chân nó. Ngay lập tức, nó bật trở lại tư thế đứng. Xương thịt của nó bắt đầu vặn xoắn và biến dạng. Tiếng cười khúc khích tàn nhẫn của Saladin phát ra từ đôi môi bị đạn bắn nát của sinh vật. Có lẽ mày thực sự thông minh hơn những gì tao nghĩ đấy, Verme. Tôi lao vào phòng an toàn và đóng sầm cửa lại sau lưng, quay lại chĩa súng vào cửa. Bọn trẻ co rúm lại phía sau tôi. Im lặng một lúc, chỉ đôi khi bị ngắt quãng bởi tòa nhà rung chuyển trên nền móng khi lũ quái vật chiến đấu bên ngoài. Sau đó là tiếng gõ cửa chậm rãi, nhịp nhàng. Tất cả những gì tao phải làm là đợi mày ở ngoài, Verme, giọng nói đó vang lên. Sớm hay muộn, một trong những đứa trẻ đi cùng mày sẽ đói, và khi chúng bắt đầu tuyệt vọng, mày sẽ trông giống như một miếng bít tết ngon ngọt mọng nước. Tại sao anh làm điều này? Tôi hỏi. Vì cái gì, tiền á? Tôi chắc chắn rằng dù họ trả cho anh bao nhiêu thì liên bang cũng có thể tăng gấp 4 lần. Không chỉ là về tiền. Tao coi đây giống như một sở thích tự nhiên. Dọn sạch những sinh vật này khỏi đường phố trước khi chúng có cơ hội lớn lên và làm tổn thương bất cứ ai. Thôi đừng có đạo đức giả nữa đi. Không phải sau những gì anh đã làm với tất cả những người bị mất tích. Cho ung thư ăn thịt họ chỉ để gì nhỉ? Thúc đẩy cuộc thập tự chinh nhỏ bé của anh á? Đó chỉ là tổn thất không đáng kể với anh phải không? Điều đó dường như thực sự làm hắn ta tức giận. Những cái chết đó là do mày chứ không phải tao. Chính mày ép tao phải làm thế. Chuyện này sẽ không xảy ra nếu mày chỉ để chúng yên, chúng chỉ là trẻ con mà thôi. Chúng là quái vật, Vermeil, ác quỷ đội lốt người. Chúng được sinh ra để giết và ăn thịt những con người như mày. Tôi không quan tâm chúng là gì. Tôi bắn xuyên qua cánh cửa. Chúng là học sinh của tôi, và tôi sẽ không để anh làm tổn thương bất cứ một đứa nào hết. Tuy nhiên, những hành động anh hùng của tôi đã bị gián đoạn bởi cảm giác giống như một trận động đất cấp 5 khiến tôi mất thăng bằng. Có vẻ như những thực thể khổng lồ bên ngoài đã lao vào ngôi trường giữa lúc đang ẩu đả, những xúc tu và những khối thịt ung thư đang xé toạc nền móng của ngôi trường. Trong một khoảnh khắc, có cảm giác như toàn bộ ngôi trường sẽ tự sụp đổ và nghiền nát chúng tôi, như những con bò. Nhờ ơn thánh thần mà chỉ có cánh bên kia của trường mới bị phá hủy, mặc dù một số xúc tu đen đúa đã xé một lỗ xuyên qua bức tường của căn phòng an toàn. Mọi người và mọi thứ trong phòng đều nằm thành một đống bừa bộn. Khi tôi cố gắng đứng dậy được thì Saladin đã đứng cạnh tôi. Nụ cười to toét trên khuôn mặt hắn. Các học sinh của tôi run lên vì sợ hãi. Tôi biết rằng với sức mạnh của chúng, nếu tất cả tấn công cùng một lúc, chúng có thể xé xác hắn ta ra từng mảnh. Nhưng chúng bị đóng băng tại chỗ, bởi vì suy cho cùng, dù có phải là con người hay không, chúng cũng chỉ là trẻ con mà thôi. Những đứa trẻ sợ hãi khi phải đối mặt với một người đàn ông trưởng thành muốn làm tổn thương chúng. Chúng không thể tự vệ. Ai đó phải đứng lên và bảo vệ chúng. Cơ hội cuối cùng, Vermeil, hắn nói. Mày đã chứng tỏ mình có năng lực. Tao có thể sử dụng một kẻ có năng lực như mày. Tôi không thèm đáp lại. Tôi giơ khẩu súng lên và bắn một lỗ to bằng quả bóng chày vào ngực hắn ta. Tất nhiên, nó thậm chí còn không làm hắn chậm lại. Vết thương gần như lành lại nhanh chóng như khi nó xuất hiện. Nhưng điều đó đã làm hắn tức giận và hắn ta dậm chân về phía tôi. Tốt. Tôi nghĩ, đến gần hơn. Tao cần mày đến gần hơn. Tôi cố gắng bắn thêm vài lỗ vào người hắn trước khi hắn dùng một tay đập khẩu súng ngắn văng ra khỏi ngực tôi và dùng tay kia vòng các ngón tay quanh cổ tôi. Tôi thở hổn hển và khò khè khi bị hắn bóp cổ, nhấc tôi lên khỏi mặt đất và siết chặt cổ họng tôi. Nước mắt chảy dài trên khuôn mặt khi tầm nhìn của tôi tối sầm lại. Có lẽ rốt cuộc thì mày cũng không thông minh đến thế. Hắn ta chế nhạo. Xấu hổ làm sao? Nhưng có lẽ mọi thứ sẽ tốt hơn theo cách này. Suy cho cùng, mày có thể sẽ hạnh phúc hơn khi ở dưới địa ngục, được bao quanh bởi tất cả những con quỷ con mà mày đã bỏ cả mạng sống để bảo vệ. Và rồi, nụ cười tự mãn đó biến mất khỏi khuôn mặt hắn bởi cảm giác có thứ gì đó đâm xuyên qua ngực. Với một cú vấp ngã loạng choạng như say rượu, hắn từ từ nhìn xuống và thấy con dao găm hắc thạch nó đâm thẳng vào tim hắn.
Tôi đã lấy nó từ văn phòng hiệu trưởng, nhét nó vào áo khoác, để phòng trường hợp tôi có cơ hội kết liễu hắn bằng chính vũ khí của hắn. Tay hắn buông lỏng, tôi ngã oạch xuống sàn, thở hổn hển, ho sặc sụa và hít lấy hít để không khí trong lành. Một dòng máu đen phun ra từ trái tim, xung quanh vết thương đang lở loét mà ngay cả hắn, với sức mạnh tái tạo xác thịt của mình, cũng không thể chữa lành. Hắn nằm đó, nhìn lên trần nhà, cười một mình như thể tận hưởng sự vô lý của chuyện này. Một gã thông minh, hắn thì thầm. Thông minh, thông minh. Và rồi bọn trẻ lao vào hắn và tiếng la hét bắt đầu. Tôi vẫn còn nửa tỉnh nửa mê khi bọn trẻ vây quanh tôi, vẻ mặt lo lắng. Cuối cùng, khi tôi tìm được sức mạnh để nhìn xuống chính mình, tôi gần như ngất đi trước những gì tôi nhìn thấy. Da thịt của tôi đã bị vặn vẹo, thắt nút, bị hóa đá trên ngực, nơi tôi đã giấu lưỡi dao bên dưới áo khoác tạo thành một lớp vôi dày cứng ngắc chạy dọc cánh tay, chỗ tôi đã kẹp lấy lưỡi dao. Một loại dịch nhầy rỉ ra, sôi lên lộp bộp như những mũ nấm nhỏ màu đen, chậm chậm chảy qua các vết nứt trên da thịt chai sạn như nước ngầm ở sa mạc Sahara. Nó vẫn đang thay đổi, đang phát triển, giống như có thứ gì đó đang lớn lên trong tôi. Tôi có thể biết rằng về cơ bản mình đang bị biến đổi, nhưng tôi không thể biết bằng cách nào hoặc biến đổi như thế nào. Một vài học sinh khoác tay tôi qua vai và hộ tống thân hình khập khiễng của tôi qua đống đổ nát bốc khói, từng là trường học của chúng tôi. Và phía trước tòa nhà, giữa đống xác thịt bị nghiền nát từng là ung thư, là một sinh vật vĩ đại ẩn hiện trong màn xương. Một khối thịt đen tối vô định hình với những xúc tu dài đen đúa và một con mắt xanh duy nhất có kích thước của một tòa nhà đang nhìn chằm chằm vào tôi từ bóng tối đó. Tôi không thể không mỉm cười và vẫy tay yếu ớt với bà ấy. Vậy ra đây chính là nguyên thể mà bà hiệu trưởng đã giấu kín dưới lớp vỏ bọc của mình. Chúng tôi cùng nhau nhìn ngôi trường cháy rụi, những phần còn lại từ từ sụp đổ khi lửa tàn. Lũ trẻ canh chừng tôi khi cơ thể tôi tái tạo, xương và khớp kêu răng rắc và tái định hình, tuy không đau nhưng khó chịu khi hình dáng của tôi biến đổi. Katie ngồi bên cạnh tôi, nhìn ngọn lửa thiêu rụi nơi con bé đã trải qua những năm tháng hạnh phúc nhất trong cuộc đời ngắn ngủi của nó. Chưa kết thúc đâu, hiệu trưởng nói. Chúng ta sẽ tìm một nơi nào đó mới, xây dựng lại. Hãy xây một ngôi trường mới, cách xa nơi này. Tôi cau mày với điều đó, tưởng tượng họ đang tìm một điểm đến mới và bỏ lại tôi sau tất cả. Nhưng đó là điều tốt nhất. Tôi sẽ nhớ tất cả mọi người, tôi thì thầm, yếu ớt. Bà ấy nghiêng đầu. Ý thầy là sao, thầy Vermeer? Thầy sẽ đi cùng chúng tôi chứ? Ánh mắt tôi hướng xuống hình ảnh phản chiếu của mình trong mảnh kính vỡ trên vỉa hè. Hình dạng biến, đổi âm ỉ, vặn vẹo của tôi. Tôi trông thật quái dị, tôi trông thật khác thường, tôi trông không giống con người. Rốt cuộc bà ta nói với một nụ cười. Bây giờ anh là một trong số chúng tôi,